Mạn Bắc, cứ địa các yêu tử, Hắc Hoàng vô đạo, chiếm cứ Mạn Bắc, dùng lợi lộc dụ dỗ người nước ta sang đó. Đồng bào ta chịu nhiều tai ương, Ỷ Thiên chiến thần dẫn quân chinh phạt, nhưng lại bị Hắc Hoàng hãm hại. Mấy trăm tướng sĩ Đông Quốc, không một ai sống sót. Buông vũ khí xuống. Hắc Hoàng, thả tôi ra. Khương Ỷ Thiên, tướng quân Đông Quốc. Còn họ, bọn họ đâu? Ngươi muốn làm gì? Đừng vội, lát nữa sẽ đến lượt ngươi. Tướng quân, chúng tôi không trách ngài. Súc sinh, dừng tay. Đồ súc sinh, lũ súc sinh các ngươi. Khương Ỷ Thiên, vị tướng trẻ tuổi nhất Đông Quốc, chỉ dẫn theo vài trăm người mà dám tập kích Hắc Hoàng thành trong đêm. Các ngươi Đông Quốc tự đánh giá cao mình quá rồi đấy. Đồ ngu ngốc, xì tu pịt. Ta khinh, ai mà chẳng biết. Hắc Hoàng thành của ta là tổ chức, ngươi mang nhiều người đến vậy, ta thật sự phải cảm ơn ngươi. Đương nhiên, ta cũng không phải kẻ không thấu tình đạt lý. Chỉ cần ngươi quay cho ta một bộ phim hành động, hầu hạ đám huynh đệ này cho tốt, ta sẽ cho ngươi và đám thuộc hạ được chôn cùng nhau. Thế nào? Ta làm quỷ cũng không tha cho ngươi. Kẻ nào dám động vào vợ ta, ta sẽ khiến hắn hồn phi phách tán. Diệp Trần, xin đừng lấy mạng tôi. Tôi là Tây Quốc vương tử, nếu không hậu quả tự gánh. Bái kiến Long thủ. Long thủ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Long thủ cứu tôi. Tiêu Thiên Sách, Long thủ Đông Quốc. Ngươi là ai? Ta ra lệnh cho ngươi, lập tức buông đao xuống, mau bó tay chịu trói. Tiêu Thiên Sách, ngươi thật to gan. Tiêu Thiên Sách, Long thủ Đông Quốc. Bái kiến võ tổ. Ngươi còn nhớ ta sao? Võ tổ bớt giận. Thật sự là Thiên Sách không ngờ tới, ngài biến mất 3 năm nay lại xuất hiện ở nơi này. Xin hỏi võ tổ, 3 năm qua ngài đã đi đâu? Lúc trước ta luyện công tẩu hỏa nhập ma, tu vi mất hết. Lúc nguy kịch là Khương lão gia tử đã cứu ta. Sau đó Khương lão gia tử tiên du ta, một là để báo ân, hai là để khôi phục thực lực, nên mới ở Khương gia là một tên ở rể. Cái gì? Vậy Khương Ỷ Thiên tướng quân chẳng lẽ chính là phu nhân của võ tổ ngài? Đúng vậy. Hắc Hoàng nhiều năm qua tổ chức lừa đảo, buôn bán nội tạng, hại người vô số. Nhất là hôm nay lại còn dám động vào vợ ta, sát hại tướng sĩ Đông Quốc ta, lấy mạng hắn. Đó là thay trời hành đạo. Nhưng võ tổ, hắn là con trai của quốc chủ Tây Quốc, nếu hắn ngủ, e rằng sẽ ảnh hưởng đến quan hệ của Đông Quốc ta với Tây Quốc. Sao? Ngươi còn muốn thả hắn? Ngày kia ta sẽ triệu tập đại hội thẩm phán, trước mặt thế nhân công khai thẩm phán Hắc Hoàng, cho võ tổ ngài một lời giải thích. Được. Tại đại hội thẩm phán, ta muốn Hắc Hoàng ngủm trước mắt ta. Cung tiễn võ tổ. Ngươi đóng cho ta một bộ phim hành động. Không. Sao ta lại về đây? Mẹ tỉnh rồi. Đa đa. Khương San San, chị gái Ỷ Thiên, còn mặt mũi gặp con gái ngươi sao? Cả nhà chúng ta, Khương gia lão thái quân, bà nội của Khương Ỷ Thiên, bị người hại ngủm rồi.
Đa Đa. Mẹ. Đa Đa. Mẹ. Đa Đa. Mẹ. Chị gái. Bà nội. Mọi người muốn làm gì? Ngươi còn hỏi. Lần này, ngươi gây ra đại họa rồi. Tối qua, hành động ở Hắc Hoàng Thành liên lụy đến cả Khương gia chúng ta. Ngươi không xử lý tốt thì đừng gặp con gái ngươi nữa. Muội muội. Sáng nay, Hoàng ca đã nói với tôi rồi. Con trai của quốc chủ Tây Quốc Hắc Hoàng bị Long Thủ bắt giam rồi. Khoảng thời gian này, đúng lúc ngươi đang làm nhiệm vụ. Ngươi cứ nói đi, Hắc Hoàng có phải vì ngươi mà bị bắt giam không? Hắc Hoàng bị bắt giam rồi. Tôi đau đầu quá. Tôi thật sự không biết gì cả. Hắc Hoàng có phải thật sự vì ngươi mà bị bắt giam không? Nếu vậy, tôi không biết. Hắc Hoàng, tôi không biết. Giận cá chém thớt chúng ta, cả Khương gia chúng ta sẽ tiêu đời. Ngươi có biết không? Có phải ngươi không? Có phải ngươi làm không? Khương San San, tôi không biết. Không sao chứ? Ngươi dám đẩy ta? Vô lễ. Bà nội, hắn ta vừa mới đẩy con. Đừng quên, đứa con hoang của các ngươi vẫn còn trong tay ta. Diệp Trần, bây giờ quỳ xuống xin lỗi cho ta. Các ngươi giấu Đa Đa ở đâu? ỷ Thiên vốn mang bệnh nặng, các ngươi còn đối xử với cô ấy như vậy. Ngươi nên xin lỗi là cô ta mới đúng. Diệp Trần, đừng chọc giận họ. Đa Đa vẫn còn trong tay họ. Bà nội, chị, tôi thay Diệp Trần xin lỗi mọi người. Nhưng chuyện của Hắc Hoàng, tôi thật sự không biết. Hắc Hoàng chính là do tôi tự tay hàng phục, sẽ bị Long Thủ giam giữ. Muội phu ơi, ngươi ở rể ngu luôn rồi sao? Ngươi vừa nói Hắc Hoàng là do ngươi bắt giam. Cười ngủ mất. Thật là vớ vẩn. Bên cạnh Hắc Hoàng, cao thủ như mây. Há gì ngươi, một tên phế vật chỉ biết ăn không ngồi rồi, có thể giải quyết được sao? Ngươi tin hay không thì tùy. ỷ Thiên, chúng ta đi chỗ nào yên tĩnh hơn đi. Đứng lại, trước khi nói rõ ràng, không ai được rời khỏi đây. Ngươi cũng xứng ngăn ta sao? Diệp Trần, bà nội, hắn còn đánh con. Phản rồi, kẻ ở rể nhà họ Khương muốn cắn chủ rồi. Hoàng Ngận Mân, luật sư ngự dụng của quốc chủ Tây Quốc. Lão Thái Quân, ai chọc giận người vậy? Gia môn bất hạnh. Hoàng ca, ngươi xem, đồ vô lại, dám đánh nữ nhân của ta. Xin lỗi, tôi xin thay mặt hắn xin lỗi mọi người. Không phải, ngươi, nếu ngươi còn xem ta là thê tử thì đừng nói gì cả, được không? Tối qua ta đã sớm hôn mê bất tỉnh. Chuyện của Hắc Hoàng, ta thật sự không biết gì cả. Tạo nghiệt mà. Ngày mai sẽ triệu tập đại hội thẩm phán Hắc Hoàng. Nếu để quốc chủ Tây Quốc hiểu lầm là người bắt Hắc Hoàng, thì Khương gia chúng ta coi như xong đời. Hoàng ca, ngươi chẳng phải là đại luật sư ngự dụng của quốc chủ Tây Quốc sao? Mau nghĩ cách đi. Khương ỷ Thiên, chỉ cần ngươi chịu ra làm chứng giả cho Hắc Hoàng tại đại hội thẩm phán để hắn thoát tội, thì ta nhất định sẽ được Tây Quốc trọng dụng. Bay cao chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Còn bệnh của nữ nhi ngươi cũng có thể sang Tây Quốc chữa trị. Hoàng ca, ngươi quả không hổ là đại luật sư ngự dụng. Thật tuyệt. Đại luật sư ngự dụng cái khỉ gì? Ta thấy rõ ràng là một con cẩu xính ngoại. Ngươi nói bậy bạ gì đó? San San, muội hà tất phải giận dỗi với loại người này. Hắn cũng chỉ là nói cho sướng miệng thôi, trong lòng chưa biết chừng đang hâm mộ lắm đấy. Cũng chỉ có ta mới có thể đường đường chính chính làm việc cho quốc chủ Tây Quốc. Ta đây là lần đầu tiên thấy có kẻ làm cẩu mà vui vẻ đến thế. Làm cẩu thì đã sao?
Theo Tây Quốc ăn ngon mặc đẹp, dù có làm cẩu, ăn thức ăn cho cẩu, cũng hơn ngươi. Ăn ngon hơn gấp ngàn lần. Ta đã nghĩ kỹ rồi. Đợi ta giúp Hắc Hoàng thoát tội, ta sẽ có được thẻ xanh, rời khỏi Đông Quốc, không bao giờ quay lại nữa. Hoàng ca, ngươi đừng quên ta nhé, còn có ta nữa. Yên tâm đi. Một lũ vô phương cứu chữa. Muội muội tốt. Muội chỉ cần chịu giúp Hắc Hoàng thoát tội, chúng ta có thể đi Tây Quốc rồi. Hắc Hoàng tội ác tày trời, trăm tên bộ hạ của ta toàn bộ ngủm bởi tay hắn. Các ngươi vậy mà muốn ta giúp hắn thoát tội, không thể nào. Muội làm được mà. Bây giờ, chuyện này có phải là đơn giản hơn rất nhiều rồi không? Đa Đa, ngươi, nếu muội không đồng ý, con gái muội và người của Đông Quốc đều sẽ vì quyết định ngu xuẩn của muội mà trả giá. Đa Đa, muội không cần quản bọn họ, thấy gì thì nói nấy. Vậy Đa Đa làm sao bây giờ? Các ngươi không nên động vào vợ ta và con ta. Ỷ Thiên chính là tướng tinh. Các ngươi không sợ Long Thủ sẽ hỏi tội các ngươi sao? Diệp Trần, sao huynh lại ngây thơ như vậy? Quốc chủ Tây Quốc và một tướng tinh nhỏ nhoi, huynh đoán xem Long Thủ sẽ chọn ai? Đương nhiên là đủ rồi. Huynh chẳng lẽ không quan tâm đến sinh tử của con gái chút nào sao? Được, Ỷ Thiên muội cũng không tin. Ta sẽ để Long Thủ đích thân nói cho muội biết. Tiêu Thiên Sách, ta cho người 3 phút, cút đến Khương gia. Các ngươi tưởng ta cũng ngu như ngươi sao? Cầm cái điện thoại cùi bắp, gọi một cuộc điện thoại, liền nói mình là Long Thủ. Ngươi giả vờ cái gì? Nói thật cho các ngươi biết, để tránh quan hệ hai nước xấu đi. Tên Hắc Hoàng này cuối cùng nhất định sẽ được thả vô tội. Cái gọi là đại hội thẩm phán này cũng chỉ là làm cho có lệ thôi, cho người ngoài xem mà thôi. Còn về việc để muội đi làm chứng, chính là cho hai nước một bậc thang để xuống. Bề ngoài cho qua được là được rồi. Khương Ỷ Thiên, muội thân là người trong triều, sẽ không đến cả chuyện này cũng không hiểu chứ? Ai nói với ngươi Hắc Hoàng sẽ được tha bổng? Diệp Trần, ngươi có ngu không vậy? Chuyện này còn cần ai nói cho ta sao? Hắc Hoàng làm nhiều việc từ thiện như vậy, những người như các ngươi chính là... Ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi thì đã sao? Sao nào? Ta đánh ngươi còn phải nhìn sắc mặt cha nuôi tây của ngươi sao? Ta nói cho ngươi biết, nghe cho kỹ đây. Đại hội thẩm phán ngày mai, nếu không ai dám định tội Hắc Hoàng, ta sẽ định. Nếu không ai dám lấy mạng hắn, ta sẽ lấy mạng. Nếu không ai dám làm chủ, ta sẽ làm. Tóm lại, ngày mai Hắc Hoàng chắc chắn phải ngủm. Đủ rồi. Bất kính Long Thủ còn dám ăn nói hàm hồ. Ngươi nhất định phải tự tìm đường ngục mới vừa lòng sao? Ngươi mau xin lỗi bọn họ đi, bảo hắn trả Đa Đa lại cho ta. Ỷ Thiên, Long Thủ sắp đến rồi. Ngươi nghe ta nói, đợi người lên đã. Ta không muốn nghe ngươi nói thêm lời nào nữa. Cút. Được. Ta cút. Long Thủ đến. Bái kiến Long Thủ. Võ Tổ vừa đi sao? Người mạnh như Võ Tổ nhất định phải kết giao thật tốt. Nếu không Võ Tổ nổi giận, Đông Quốc ta chắc chắn sẽ gặp đại nạn. Chỉ là nịnh nọt Võ Tổ quá khó. Nịnh nọt thê tử của Võ Tổ đúng là vẫn còn khả thi. Ỷ Thiên tướng quân, ta biết ngươi chịu uất ức. Ngày mai tại đại hội thẩm phán, ta muốn ngươi làm nhân chứng,
vạch trần tội ác của Hắc Hoàng. Ngươi có đồng ý không? Ta. Đúng vậy. Ngươi là người tham gia sự kiện đêm qua, lại là tướng tinh của Đông Quốc ta. Lời ngươi nói, người dân càng tin tưởng hơn. Tuân lệnh. Tuyệt đối không thể. Ngươi đang dạy ta làm việc sao? Tiểu nhân không dám. Các ngươi đều nghe rõ cho ta. Nay Đông Quốc ta nội yêu ngoại hoạn. Có vài người tuyệt đối không thể đắc tội. Nếu không, hòa bình mà Đông Quốc ta tích lũy bao năm qua rất có thể sẽ bị hủy hoại trong chốc lát. Đều nghe rõ chưa? Dạ. Hoàng ca, rốt cuộc là chuyện gì thế này? Long thủ này, câu nói cuối cùng đó là ý gì vậy? Chúng ta đắc tội với ai? Chẳng lẽ Long thủ đang ám chỉ Diệp Trần? Diệp Trần là ngươi sao? Hiểu chưa? Ta hiểu rồi. Long thủ, đây là đang ám chỉ, không muốn đắc tội Tây Quốc. Khương ỷ Thiên, đừng thấy Long thủ đích thân đến bổ nhiệm ngươi làm chứng nhân để chỉ chứng. Thực ra là đang ám thị ngươi phải giúp Hắc Hoàng thoát tội. Như vậy, an nguy của Đông Quốc mới không bị phá vỡ. Ngày mai tại đại hội thẩm phán, ngươi phải nghe lời ta. Võ tổ, ta đã bổ nhiệm ỷ Thiên tiểu thư làm chứng nhân cho đại hội thẩm phán. Ngày mai nhất định sẽ khiến Hắc Hoàng ngủ một cách danh chính ngôn thuận. Tốt. ỷ Thiên, đợi đại hội thẩm phán bắt đầu, ngươi sẽ hiểu ta. Bẩm báo võ tổ, Tây Quốc đã biết ta muốn thẩm phán Hắc Hoàng, đã phái người ngoại giao đến gây áp lực với ta. Phiên tòa của chúng ta giao cho toàn dân bỏ phiếu. Tây Quốc không có quyền can thiệp vào phiên tòa của chúng ta. Bọn chúng đang tự tìm đường ngủm. Võ tổ, đây là Long thủ lệnh. Người chấp lệnh như Long thủ đích thân đến, có thể tiên trảm hậu tấu. Võ tổ có thể cầm lệnh bài này, tự mình chém đầu hắn. Được. Đi đi. Chính là hắn, biến Hắc Hoàng thành địa ngục trần gian, khiến cho những thuộc hạ của ta ngủm thảm. Đại hội đã được một nửa rồi, sao Long thủ vẫn chưa tới? Theo ta thấy, đây chính là thái độ của Long thủ, bày tỏ rõ ràng thái độ không muốn can thiệp vào kết quả phán quyết. ỷ Thiên, hưng vong của Khương gia ta đều nằm trong một câu nói của ngươi. Đừng làm chúng ta thất vọng. Ta nghĩ ngươi hẳn sẽ không nhẫn tâm để cho con của ngươi ngã xuống bậc thang đâu. Không giúp Hắc Hoàng, nếu quốc chủ Tây Quốc trách tội xuống, cả Khương gia và Diệp Trần đều sẽ bị liên lụy. Nhưng nếu giúp Hắc Hoàng, thì đặt những thuộc hạ đã ngủm của ta vào đâu? Ta rốt cuộc nên làm thế nào đây? Hắc Hoàng, ngươi có biết tội không? Phán quan đại nhân, thân chủ của tôi vô tội. Lời lẽ của ngài có phần nặng nề quá. Thân chủ của tôi không có tội, sao lại nói đến nhận tội? Trong chuyện này chỉ là có một chút hiểu lầm thôi. Vô sỉ, ai mà không biết Hắc Hoàng Thành là tổ chức buôn bán nội tạng người lớn nhất, làm sao hắn ta có thể vô tội được? Đúng vậy, ba tôi bị lừa sang Miến Điện, cả hai quả thận đều bị móc mất, đồ cặn bã. Người banh vực người Tây, ngươi còn là người Đông Quốc nữa không? Các ngươi nói thân chủ của ta phạm phải tội lỗi gì? Tội như thế nào? Vậy ta hỏi các ngươi, có bằng chứng không? Có ai tận mắt nhìn thấy chứ? Bằng chứng sao? Bên ngoài Hắc Hoàng Thành thi thể chất chồng như núi, sao không phải là bằng chứng? Những người thấy chẳng phải đều đã ngủm rồi sao? Ta hiểu rồi. Ý ngươi là
Không ai thấy, cũng không thể chứng minh những thi thể đó là do thân chủ của ta lấy mạng hả? Không có đúng không? Vậy chính là lời nói suông. Vậy chính là vu khống. Hắc Hoàng gia tộc đã quyên góp bao nhiêu tiền trên toàn thế giới, cứu sống bao nhiêu người. Những thứ các ngươi đang mặc, đang dùng, cái nào không phải là công nghệ của Tây Quốc? Một người bị bỏng lửa sẽ thấy đau. Vậy hắn ta có còn dám chạm vào lửa nữa không? Nếu Hắc Hoàng Thành thực sự như lời bọn họ nói là địa ngục trần gian, Tây Quốc thực sự tệ hại như vậy, kinh khủng như vậy, ai đến cũng sẽ ngủ. Xin hỏi, những người đó còn dám đến nữa không? Bên đó thực sự nguy hiểm vậy sao? Đây chỉ là một số người nói khoác mà thôi. Ngươi nói những lời này, lương tâm ngươi bị cậu ăn rồi sao? Ngươi nói những lời nhảm nhí đó cũng vô dụng thôi. Mà cho dù Tây Quốc thật sự nguy hiểm đến vậy, những người đã ngủ vẫn còn ngây ngô chạy đến đó, chẳng lẽ bản thân họ lại không có chút trách nhiệm nào sao? Trật tự. Tuy vật chứng còn thiếu, nhưng hôm nay vẫn còn nhân chứng. Ra đây. Thì ra người này là Ỷ Thiên tướng quân. Vậy Hắc Hoàng lần này chạy không thoát rồi. Khương Ỷ Thiên, vẫn là câu nói đó. Không muốn Khương gia diệt vong, không muốn con gái người lỡ chân ngã từ trên bậc thang xuống, thì hãy nói những gì ngươi nên nói. Xin lỗi, vì Diệp Trần và Khương gia chỉ có thể oan ức cho các ngươi thôi. Đợi mọi chuyện qua đi, ta sẽ xuống tạ lỗi với các ngươi. Nhân chứng. Ngươi không có gì để nói sao? Tôi làm chứng. Hoàng thiếu gia nói không sai, tất cả chỉ là hiểu lầm. Hắc Hoàng vô tội. Một lời nói láo. Các ngươi đang đổi trắng thay đen, chỉ hư bảo ngựa. Thằng nhãi danh này điên rồi sao? Đồ không biết điều. Khương Ỷ Thiên, ngươi có biết ngươi đang nói gì không? Ngươi đang bao che cho một tên đồ tể. Ngươi có xứng với quân hàm của mình không? Diệp Trần, hãy tha thứ cho tôi. Tôi nói đều là sự thật. Hắc Hoàng, hắn chưa từng hại ai, càng không buôn bán nội tạng người khác. Tất cả đều là hiểu lầm. Thật hay giả? Lời Thiên tướng quân nói hẳn là thật. Câm miệng, các ngươi đều bị lừa rồi. Khương Ỷ Thiên, ngươi thân là tướng lĩnh Đông Quốc, đáng lẽ phải một lòng vì dân. Vậy mà ngươi lại công khai làm chứng gian. Ngươi dám ăn nói bừa bãi, vu khống Ỷ Thiên tướng quân. Cút ra ngoài. Cút. Cút ra ngoài. Khương Ỷ Thiên, đây chính là kết quả ngươi muốn sao? Ngươi thấy có lỗi với những chiến hữu đã khuất của ngươi không, đại nhân? Nhân chứng đã trình bày sự thật, có thể tuyên án rồi chứ? Long thủ không có ở đây, ai có tư cách tuyên án? Long thủ đang bàn bạc công việc hai nước. Long thủ không có ở đây ta nói là được. Đương sự đã nói rõ rồi. Ta tuyên bố, Hắc Hoàng vô tội được phóng thích. Chúc mừng Hắc Hoàng đại nhân được vô tội phóng thích. Ta vẫn luôn im lặng, chính là muốn xem các ngươi làm gì được ta. Không ngờ cuối cùng các ngươi vẫn phóng thích ta. Quả nhiên, người dũng cảm nhất Đông Quốc lại cũng chỉ là kẻ khoác lác. Cho tôi về nhà, được không? Ngươi nói gì? Sao? Ta nói có vấn đề gì sao? Người Đông Quốc nhát gan hèn nhát, đạo mạo nghiêm trang, vĩnh viễn chỉ có miệng nói, nhưng chưa từng làm, cũng chẳng dám làm. Ngươi nhìn xem những người này, ban đầu chẳng phải đối với ta khóc lóc om sòm dữ dội lắm sao? Bây giờ, sao các ngươi không nói nữa? Hắc Hoàng, ngài nói đùa rồi. Những kẻ hạ đẳng này làm sao có tư cách mà gào thét với ngài? Quả nhiên, đồng bào của ta vẫn thường nói Đông Quốc là thiên đường, chính là bởi vì người Đông Quốc ngu xuẩn, hèn hạ nhu nhược, vĩnh viễn chỉ biết mạnh miệng với nhau. Vừa rồi những kẻ hô hào muốn định tội ta đâu? Đều đi đâu rồi? Ngươi chán sống rồi. Diệp Trần, ngươi muốn làm gì? Thằng nhóc danh con, ngươi dám rút kiếm với Hắc Hoàng? Ngươi không muốn sống nữa sao? Đông Quốc đời đời có anh hùng xuất hiện,
Uy quốc oai hùng không thể chịu nhục. Nước lớn của ta, sao có thể để một tên ngoại bang khinh thường như vậy? Đúng vậy, tên Tây Dương này làm ra vẻ cái gì chứ? Mọi người cùng lên, sát hại hắn. Muốn lên thì ngươi lên, ta không lên. Ngươi còn chút liêm sỉ nào không? Ngươi biết hắn là ai không? Hắn chính là con trai của quốc chủ Tây Quốc. Nếu ngươi dám động đến hắn, cả nhà đều phải ngủm. Còn Tâm Huyết nữa chứ, Tâm Huyết cái con khỉ ấy. Được, không ai đứng ra phải không? Hôm nay ta lấy máu mình tế cờ, nói cho các ngươi biết, Đông Quốc ta không thể bị sỉ nhục. Kẻ nào xâm phạm Đông Quốc ta, nhất định phải bị lấy mạng. Diệp Trần, ngươi muốn làm gì? Còn dám ra tay? Ngươi làm phản rồi. Ngươi là cái thá gì cũng dám ở đây làm loạn. Dừng tay, ta đã bẩm báo việc này lên Long Thủ. Long Thủ đang trên đường đến đây. Ta cảnh cáo ngươi, lập tức bỏ kiếm xuống. Nếu không khi Long Thủ đến, nhất định sẽ không tha. Long Thủ lại đây. Tiền trảm hậu tấu, hoàng quyền đặc phép. Hôm nay ta sẽ chém tên ác ma đồ sát đồng tộc này. Ai dám cản ta, bái kiến Long Thủ lạnh. Sao có thể như vậy? Hắn ta lại có Long Thủ lạnh. Long Thủ lạnh. Diệp Trần, sao ngươi lại có Long Thủ lạnh? Đương nhiên là Long Thủ đưa cho ta. Ngươi nói với ta rằng, nếu kết quả phán xét cuối cùng có sai sót, có thể tự mình chém đầu Hắc Hoàng. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hôm qua Long Thủ mới đến Khương gia, thông báo nhất định phải lấy hòa bình Đông Quốc làm trọng, lấy đại cục làm trọng. Nay Tây Quốc đang rình rập, Long Thủ vì cân nhắc đến hòa bình Đông Quốc, tuyệt đối sẽ không đưa ra phán quyết dứt khoát như vậy. Hơn nữa, tên phế vật này cũng chỉ là một tên phế vật ở rể nhà họ Khương. Ăn không ngồi rồi ở Khương gia 3 năm. Địa vị ở nhà bọn họ thậm chí còn không bằng một con cẩu. Long Thủ làm sao có thể đem Long Thủ lạnh, vật phẩm quý giá như vậy, giao cho tên phế vật này? Con rể nhà họ Khương đã nói hắn là đồ bỏ đi rồi mà. Long Thủ lạnh, thứ quan trọng như thế, sao có thể đưa cho hắn chứ? Cho nên, Long Thủ lạnh của ngươi nhất định là giả. Diệp Trần, ngươi thật to gan, dám lấy Long Thủ lạnh giả ở đây lừa bịp. Ngươi thật sự là đại nghịch bất đạo, vô pháp vô thiên. Diệp Trần, ngươi lại dám làm giả Long Thủ lạnh. Ngươi muốn hại ngủm chúng ta sao? Ta một lần nữa nói rõ, Diệp Trần từ giờ trở đi với Khương gia không còn liên quan gì nữa. Có mắt như mù. Sự việc đến nước này, ngươi vẫn còn cứng miệng. Ngươi làm vậy là phạm tội, ngươi có biết không? Xem ra Đông Quốc quỳ quá lâu, đến nỗi đứng lên cũng là một sai lầm. ỷ Thiên, ngươi có thể không tin ta, cũng có thể mắng chửi ta, nhưng ngươi không thể cản ta. Diệp Trần muốn tạo phản rồi. Bảo vệ Hắc Hoàng. Diệp Trần, ngươi đừng làm loạn nữa được không? Ngươi bỏ đao xuống, ta có thể cầu xin cho ngươi. Ngươi rời khỏi Vân Châu, đi càng xa càng tốt, đừng bao giờ quay trở lại. ỷ Thiên, ngươi phải nhớ ngươi là tướng tinh của Đông Quốc, tránh ra. Ta thật sự có nỗi khổ tâm riêng. Hắn dám lấy mạng người giữa đường, thật là không có vương pháp. Long Thủ sắp đến rồi, ngươi đừng xúc động. Ngươi mau bỏ đao xuống, đừng liên lụy đến chúng ta. Đúng vậy, bỏ đao xuống đi. Diệp Trần, ngươi có nghe thấy không? Chỉ bằng một mình ngươi còn muốn đối đầu với tất cả chúng ta sao? Làm giả Long Thủ lạnh, còn dám ở đây làm loạn, chán sống. Ngươi thật là giỏi. Nếu tối hôm kia ta quay xong, ta nhất định đăng video lên mạng để cả thế giới xem vợ ngươi lẳng lơ như thế nào. Ta muốn xem ai ngủm. Đừng. Long Thủ đến. Bái kiến Long Thủ. Diệp Trần to gan. Long Thủ ở đây, ngươi lại dám không quỳ? Hắn còn chưa quỳ, tại sao ta phải quỳ? Hắc Hoàng là vương tử Tây Quốc, thân phận tôn quý, gặp quân vương ở xứ người, chỉ cần nhìn thôi. Ngươi là cái thá gì cũng dám so sánh với Hắc Hoàng? Diệp Trần, đây là Long Thủ, sao ngươi dám bất kính? Vậy ngươi hỏi hắn xem, ta dám quỳ, hắn dám nhận không? Ở đây nhiều người, ta tạm thời không tiện lộ thân phận, mọi việc cứ tùy cơ ứng biến. Long Thủ đại nhân, bây giờ kết quả xét xử đã có, ta không phạm tội, có thể rời đi chưa? Đúng,
bẩm báo Long Thủ, Ỷ Thiên tướng quân đã nghe theo phân phó của ngài, chứng minh Hắc Hoàng vô tội. Tất cả mọi người ở đây đều có thể làm chứng. Ngươi nói gì? Ỷ Thiên tướng quân, ngươi chứng minh Hắc Hoàng vô tội. Đúng vậy. Ỷ Thiên tướng quân, công bằng, công chính, công nghĩa, đúng là tấm gương sáng của chúng ta. Chỉ có hắn không phục phán quyết, làm náo loạn công đường, thậm chí còn muốn lấy mạng người giữa thanh thiên bạch nhật, coi trời bằng vung. Kính bẩm Long Thủ, tại hạ khẩn cầu xử trảm tại chỗ loại phế vật như Diệp Trần này, để răn đe kẻ khác. Ngươi dám làm phản sao? Long Thủ đại nhân, ta đã làm sai điều gì sao? Người đâu? Dạ, bắt hắn lại. Dạ. Long Thủ, ngươi đã nghĩ đến hậu quả của việc làm này chưa? Ta là nguyên thủ của một nước, ngươi cũng chỉ là một hoàng tử. Cái gì mà ngươi dám đứng ngang hàng với ta? Hơn nữa, ta đánh luật sư của ngươi thì đã sao? Ngươi là cái thá gì? Cũng xứng chỉ trích ta sao? Áo Đà đại nhân đến, nể mặt ta, xin Long Thủ hãy nguôi giận. Áo Đà, Hoàng ca, vị này là ai vậy? Ca ca của Hắc Hoàng, trưởng tử của quốc chủ Tây Quốc. Áo Đà, anh trai Hắc Hoàng, vương tử Tây Quốc, cũng là sứ giả của Tây Quốc. Áo Đà vương tử, hóa ra là nhân vật lớn như vậy. Đại ca, bọn chúng lại muốn lấy mạng ta. Đây là Đông Quốc, ngươi dám bất kính với Long Thủ, cái thát này là ngươi đáng đời. Mau xin lỗi Long Thủ ngay lập tức. Xin Long Thủ bớt giận, vô cùng xin lỗi. Chỉ là vừa rồi phụ thân gọi điện thoại đến, nói là rất nhớ đệ đệ, bảo ta đừng lãng phí thời gian, trực tiếp đưa hắn hồi quốc. Đón hắn hồi quốc cũng được, nhưng chỉ có thể là một cỗ thi thể. Ngươi là ai? Xin vương tử nguôi giận, đây là phu quân của tôi, chàng ấy chỉ là nhất thời hồ đồ. Diệp Trần, mau xin lỗi đi. Xin lỗi. Hắn cũng xứng sao? Long Thủ, đệ đệ ta đường đường là vương tử Tây Quốc, sỉ nhục hắn chính là sỉ nhục Tây Quốc ta. Vừa rồi đệ đệ ta bất kính với ngài, ta đã cho hắn một cái tát rồi, nhưng ta vừa đến đã nghe thấy đệ đệ ta vô tội. Còn về đám tiện dân này, việc chúng sỉ nhục đệ đệ ta, ta yêu cầu xử tử tất cả bọn chúng. Long Thủ, ngươi còn chờ gì nữa? Lấy đao của ta lại đây. Ta là vương tử Tây Quốc, không ai được phép sỉ nhục ta. Tự làm tự chịu, không thể sống. Không. Đệ đệ, Hắc Hoàng đại nhân ngủm rồi, thật sự ngủm rồi. Kẻ thù đã bị trừ, ngươi bây giờ có thể cho những chiến sĩ đã hy sinh một lời giải thích rồi. Đúng vậy, Long Thủ phải chịu trách nhiệm cho sự ra đi của đệ đệ ta. Hắc Hoàng ở vùng Miến Điện tự xây dựng Hắc Hoàng Thành, nhờ như ngoài vòng pháp luật, tàn sát vô số người dân, cướp đoạt vô số nội tạng người, lại còn đồ sát tướng sĩ nước ta. Đúng người đúng tội, không lấy mạng hắn thì khó mà dung thứ được, khó mà xoa dịu được lòng dân. Tây Quốc, chúng ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua đâu. Tây Quốc, thế giới này không phải chỉ có Tây Quốc các ngươi định đoạt. Thời đại Đông Quốc quỳ gối đã qua từ lâu rồi. Đông Quốc bây giờ không sợ bất kỳ quốc gia nào. Ngươi tên là Diệp Trần phải không? Ta nhớ kỹ ngươi rồi. Áo Đà, ta có thể sắp xếp chuyên cơ cho ngươi, mang theo thi thể đệ đệ ngươi. Cút. Long Thủ, ở Đông Quốc ta không đấu lại ngươi, nhưng phụ thân ta đã nói rồi, nếu ta không thể đưa đệ đệ ta an toàn trở về Tây Quốc, ông ấy sẽ triệu tập hội nghị Ngũ Lão Phong lần thứ 3. Đông Quốc có thể sẽ diệt vong, tùy các ngươi vậy. Cút nhanh đi. Chuyện này, Tây Quốc lại muốn tổ chức hội nghị Ngũ Lão Phong. Bà nội, hội nghị Ngũ Lão Phong là gì vậy? Hội nghị Ngũ Lão Phong là do Đông Tây Nam Bắc tứ đại quốc gia cùng với thế lực đệ nhất thiên hạ Tinh Võ Môn cùng tổ chức. Trong lịch sử chỉ tổ chức 2 lần hội nghị Ngũ Lão Phong. Mỗi khi kết thúc, đại chiến thế giới sẽ nối tiếp nhau, được coi là ngòi nổ của chiến tranh. Mọi người
Tôi xin cam đoan với các vị, Đông Quốc nhất định sẽ phồn vinh thịnh vượng, muôn đời bất diệt. Hội nghị Ngũ Lão Phòng vẫn chưa bắt đầu. Tất cả hãy cùng chờ xem. Bây giờ Hắc Hoàng đã bị trừ khử. Mọi người giải tán đi. Vâng. Đi thôi. Giải tán. Ỷ Thiên tướng quân, có thể mời ngài đi trước một bước được không? Tôi có vài việc muốn nói với phu quân ngài. Được. Thiên Sách mạo muội khẩn cầu võ tổ tại hội nghị Ngũ Lão Phong giúp Đông Quốc một tay. Chuyện hôm nay ngươi làm rất tốt. Nếu ngươi kiêng rẻ Tây Quốc mà tha cho Hắc Hoàng thì sự tồn vong của Đông Quốc sẽ không còn liên quan gì đến ta nữa. Nếu ngài đã có ý muốn Đông Quốc quật khởi, vậy ta nguyện giúp ngài một tay. Tạ võ tổ. Võ tổ ở trên, xin nhận của Thiên Sách một lạy. Không cần khách sáo, đây không phải vì ngươi. Ỷ Thiên là người Đông Quốc, ta tự nhiên không muốn nhìn thấy Đông Quốc bị diệt vong. Vâng. Võ tổ, còn một việc nữa, ta sẽ đem việc ngươi xuất hiện bẩm báo cho Tinh Võ Môn do ngươi sáng lập. Chắc hẳn đại trưởng lão của Tinh Võ Môn sẽ sớm gặp ngươi. Tinh Võ Môn, ta cũng đã lâu không liên lạc với ông ấy rồi. Được, ta biết rồi. Cung tiễn võ tổ. Diệp Trần, ngươi không sao chứ? Long thủ có làm khó ngươi không? Long thủ chỉ khen ngợi ta ở đại hội dám rút kiếm với Hắc Hoàng thôi. Sao vậy? Hôm nay ngươi thật sự rất oai phong. Diệp Trần, ta thật sự phải nhìn ngươi bằng con mắt khác xưa. Hắc Hoàng đã ngủm rồi. Tuy không phải ta lấy mạng, nhưng cũng coi như là cho các chiến sĩ đã khuất một lời giải thích. Linh hồn bọn họ trên trời cũng có thể an nghỉ rồi. Hắc Hoàng làm nhiều điều ác, ngủm là đáng đời. Lấy mạng hắn, ta là vì dân trừ hại. Đúng vậy. Chỉ là hội nghị Ngũ Lão Phong sắp diễn ra, chỉ cần sơ sẩy một chút, Đông Quốc sẽ vạn kiếp bất phục. Vì một tên Hắc Hoàng chọc giận cả Tây Quốc, thật sự đáng sao? Ỷ Thiên, nếu ngay cả ngươi cũng cảm thấy không đáng, vậy Đông Quốc thật sự không ngẩng đầu lên được nữa rồi. Đông Quốc đã nhẫn nhịn quá lâu, đến nỗi đánh giá của hải ngoại về Đông Quốc thật sự rất khó nghe. Kẻ lắm bệnh Đông Quốc, người Đông Quốc không bằng cẩu, vân vân. Thật là nhục nhã. Hội nghị Ngũ Lão Phòng sắp diễn ra, đây không phải là một chuyện xấu. Đông Quốc có lẽ có thể dựa vào cơ hội này để hoàn toàn thức tỉnh. Ngươi nói đúng. Mọi người đã đi hết rồi, đều ra đây đi. Trương Tam Phong, trưởng lão Tinh Võ Môn. Đại trưởng lão Tinh Võ Môn Trương Tam Phong bái kiến võ tổ. Cùng ngành võ tổ. Vương giả trở về. Đều đứng dậy đi. Long thủ đã đem chuyện của ngài nói với lão phu rồi. Xin thứ cho lão phu nói thẳng, ngài thân là võ tổ cái thế, người đứng đầu võ đạo thiên hạ, lại cam chịu ở dưới người khác, là một tên ở rể trong nhà họ Khương. Thật sự là không ổn. Không có gì không ổn cả. Những ngày tháng tàn sát, ta đã chán ghét rồi. Ở lại nhà họ Khương, một là để báo đáp ân tình năm xưa Khương lão gia tử cứu ta, hai là để cùng vợ ta Khương Kỳ Thiên sống cùng nhau. Ngược lại ta cảm thấy rất an nhàn. Nhưng Long, không thể một ngày không có người đứng đầu. Toàn bộ Tinh Võ Môn trên dưới cũng không thể mất võ tổ ngài. Tinh Võ Môn biết ngài tái xuất giang hồ, 8.000 phân bộ hải ngoại, 10 vạn võ đồ, cùng 8 vị trưởng lão tổng bộ, 36 thiên cương, 108 nghệ sát đều đã đến Đông Quốc. Sẽ tổ chức cho ngài một buổi lễ xuất sơn long trọng. Lão phu ở đây khẩn cầu ngài tham gia đại điển, tái hiện vinh quang Tinh Võ Môn của chúng ta. Thôi được, vậy ta sẽ đi một chuyến.
Con trai của ta ơi! Quốc chủ Tây Quốc, con còn trẻ như vậy, con còn chưa thấy ta chinh phục Đông Quốc, con còn chưa hưởng thụ mấy nữ nhân Đông Quốc, sao lại đi rồi? Phụ thân, tất cả đều do Long thủ Đông Quốc gây ra. Hắn lấy mạng đệ đệ ngay trước mặt ta, hoàn toàn không coi trọng ngài, không coi Tây Quốc ra gì. Vậy thì Long thủ hắn chán sống. Ngoại trừ Đông Quốc và Tinh Võ Môn, Nam Quốc, Bắc Quốc đều đã thần phục ta. Một khi hội nghị Ngũ Lão Phong khai mở, Đông Quốc thân cô thế cô. Phụ thân nói không sai. Chúng ta không biết võ tổ ở đâu. Nếu người chọn ủng hộ Đông Quốc, vậy thì phần thắng của chúng ta e là không nhiều. Đúng vậy con trai. Cho nên chúng ta phải lôi kéo võ tổ, bẩm báo quốc chủ. Tinh Võ Môn truyền đến tin tức võ tổ tái thế. Con tối nay hãy đến đại điển xuất sơn. Phải nghĩ mọi cách lôi kéo võ tổ, để người ủng hộ Tây Quốc. Một khi có được sự ủng hộ của võ tổ, Đông Quốc chắc chắn phải ngủm. Tài phú, quốc thổ, nữ nhân của Đông Quốc đều là của chúng ta. Thù của đệ đệ con cũng có thể báo rồi. Phụ thân yên tâm, con sẽ lên đường ngay. Hoàng Nhuận Bân, ngươi là đại luật sư ngự dụng của Tây Quốc ta. Ta muốn ngươi tối nay cùng ta đến Tinh Võ Môn bái kiến võ tổ. Con trai, con hãy đợi chút. Mối thù của con, ba nhất định sẽ báo thù cho con. ỷ Thiên, con nhất định phải ly hôn với tên phế vật Diệp Trần kia. Lão thái bà này lại muốn giở trò gì nữa? Tôi đã nói rồi, tôi không ký. Mọi người đang nói gì vậy? Ly hôn gì cơ? Không có gì. Không có gì là sao? Muội muội, chẳng lẽ muội còn chưa hiểu sao? Hắn ta chính là sao chổi xui xẻo. Muội quên rồi sao? Cách đây không lâu, tại phiên tòa xét xử, hắn đã làm gì? Hắn lại dám cầm kiếm chỉ vào Hắc Hoàng. Nếu không phải là có Long thủ, Hắc Hoàng trách tội xuống, đến lúc đó Khương gia chúng ta đều sẽ bị hắn liên lụy đến ngủm. Đúng vậy, lần này có Long thủ, lần sau thì sao? Hắn ta rất hay gây họa, sớm muộn gì cũng có một ngày sẽ khiến lửa cháy đến người chúng ta. Vậy theo ý của mọi người, Hắc Hoàng làm nhục Đông Quốc không liên quan gì đến mọi người sao? Thì đã sao? Tây Quốc sắp sửa triệu tập hội nghị Ngũ Lão Phong. Đông Quốc không biết ngày nào sẽ tan thành mây khói. Ai thèm quan tâm chứ? Hơn nữa, Hắc Hoàng nói có sai sao? Mấy hôm trước, mấy tên Đông Quốc kia bị Hoàng ca vài ba câu đã bị dụ dỗ ủng hộ Hắc Hoàng rồi. Bộ não của chúng đâu rồi? Nếu các người ghét Đông Quốc đến vậy thì cút khỏi Đông Quốc đi. Hợp ý ta rồi. Hoàng ca, hắn lại đánh tôi. Diệp Trần, ngươi chán sống rồi sao? Lần này San San nói sai rồi. Cô ta không nên nói người Đông Quốc hèn hạ. ỷ Thiên, ngươi đứng về phía ai? Tôi theo lẽ phải. Quả thật là cùng một rộp thì chẳng ra hai loại người. Ta vốn còn nghĩ đưa các ngươi đi gặp võ tổ. Bây giờ xem ra, ngươi quỳ xuống cầu xin ta cũng vô dụng. Võ tổ, Hoàng thiếu, ngài nói chính là thế lực đệ nhất thiên hạ, trưởng môn Tinh Võ Môn. Võ tổ sao? Không phải ông ta đã biến mất 3 năm rồi sao? Đúng vậy, võ tổ ấy sắp xuất sơn. Đệ tử Tinh Võ Môn tề tựu tổ chức đại điển xuất sơn cho võ tổ. Áo Đà Vương tử nói muốn mời ta cùng tham gia. Ta còn đang nghĩ đưa cả Khương gia các người đi. Tốt quá rồi Hoàng ca. Nếu là vậy, có thể dựa vào võ tổ, chúng ta lập tức sẽ thăng cấp thành thế gia hàng đầu Vân Châu. Đây quả là chuyện tốt. ỷ Thiên, nếu ngươi muốn đứng cùng phe với Diệp Trần thì đừng hối hận. Ta không hối hận, không ngại nói cho các người biết. Áo Đà Vương tử tham gia đại điển khai sơn là để lôi kéo võ tổ ủng hộ Tây Quốc tại hội nghị Ngũ Lão Phong. Nếu việc này thành công, Đông Quốc sẽ diệt vong.
một cây làm chẳng nên non. Nhưng chỉ cần chúng ta bằng lòng giúp đỡ Áo Đà Vương tử, Áo Đà Vương tử có thể ban cho chúng ta thư mời hội nghị Ngũ Lão Phong. Thật sao? Đúng. Nhưng tham gia hội nghị Ngũ Lão Phong có lợi ích gì cho chúng ta? Lợi ích thì lớn lắm. Ngươi phải biết, mạnh như thế gia hàng đầu thế giới, gia tộc La Sát Đức, Tứ Tinh Tài Đoàn, gia tộc La Khắc Phỉ đều là nhờ tham gia hội nghị Ngũ Lão Phong thu được lợi ích mới vươn lên. Vậy là Đông Quốc diệt vong, ta ngược lại có cơ hội trở thành đệ nhất tiểu thư thế giới. Đúng rồi, Đông Quốc còn chưa diệt vong. Các ngươi đã tính toán cách chia chác nó. Các ngươi còn là người không? Diệp Trần, người bớt giả tạo ở đây đi. Đông Quốc diệt vong là chuyện sớm muộn. Ta tính toán trước cho tương lai. Có gì sai? Đúng. Hoàng ca nói đúng. Đông Quốc với chả không Đông Quốc, chỉ cần có lợi cho nhà họ Khương, diệt thì diệt. San San, ngươi quá đáng rồi. San San cân nhắc đến tương lai của nhà họ Khương. Quá đáng chỗ nào? Ngược lại là ngươi, theo cái tên phế vật này, chắc chắn sẽ chẳng được gì. Các ngươi, vậy sao? Vậy ngươi về nói với chủ tử Áo Đà của ngươi, ta sẽ không ủng hộ hắn, càng không cùng hắn cấu kết với nhau. Tại hội nghị Ngũ Lão Phong, bị chọn để tiêu diệt nhất định là Tây Quốc. Diệp Trần, ngươi có biết mình đang nói gì không? Kẻ không biết còn thật sự tưởng mình là võ tổ. Diệp Trần, ngươi cũng chỉ có mỗi cái miệng, không nói gì khác. Chỉ cần nói đến cửa Đại Điển xuất sơn, ngươi cũng không vào được. Còn mặt mũi ở đây nói năng hàm hồ. Sao ngươi biết ta không vào được? Diệp Trần, ngươi nói lời này, e là ngay cả bản thân ngươi cũng không tin. Ta tin. Diệp Trần, chúng ta đi. Bye bye. Tên phế vật chẳng ra gì, chỉ giỏi nói khoác. ỷ Thiên, ngươi yên tâm. Diệp Trần, ngươi im miệng. Ta làm sao? Ta biết vừa rồi ngươi là vì bênh vực ta. Ta cũng biết ngươi là vì muốn tốt cho ta. Nhưng ta càng ghét ngươi nói dối. Ngay cả ngươi cũng không tin ta. Tin ngươi cái gì? Tin ngươi là võ tổ, hay là tin ngươi có thể tham gia Đại Điển xuất sơn? ỷ Thiên bây giờ đang kích động. Nếu ta nói ta là võ tổ, nàng chắc chắn sẽ không tin. Nhưng nếu ngươi thật sự muốn đi, ta có thể dẫn ngươi đi thử. Hả? Hả cái gì? Dù ta là tướng tinh, nhưng Đại Điển xuất sơn thật sự quá long trọng. Diệp Trần, sau này ngươi đừng nói quá lời, biết chưa? Biết rồi, đi thôi. Tinh Võ Môn, hai vị khách quý, mời vào bên trong. Cẩn thận bậc thang. Bái kiến Áo Đà Vương tử. Nhớ kỹ, mục tiêu hôm nay là lôi kéo võ tổ. Một khi thành công, thư mời hội nghị Ngũ Lão Phong sẽ là của các ngươi. Diệp Trần nói hôm nay hắn sẽ đến bây giờ vẫn chưa thấy đâu. Một tên phế vật chỉ giỏi khoác lác, làm gì có tư cách đến đây? Vậy sao? Diệp Trần, hắn vậy mà thật sự đến rồi. Dù có đến thì sao chứ? Cửa Đại Điển xuất sơn này, hắn cũng không vào được. Hắn không được thì còn có ta. ỷ Thiên, ngươi thật sự muốn giúp tên phế vật này sao? Hắn là chồng ta, không phải tên phế vật trong miệng các ngươi. Diệp Trần, ngươi ăn bám cũng thật là thượng thừa. Đúng là lô hỏa thuần thanh. Sao nào? Ngươi ghen tị sao? Ta hâm mộ. Ta hâm mộ cái chân bà nội ngươi. Đứng lại. Ngươi chính là tên người Đông Quốc nhiều lần bất kính với đệ đệ ta ở đại hội thẩm phán. Ngươi tên là Diệp Trần, phải không? Nơi này không phải chỗ ngươi có thể tới. Cút ra ngoài.
Ngươi là cái thá gì? Ngươi cũng xứng bảo ta cút. To gan. Ngươi làm sao nói chuyện với Áo Đả vương tử như vậy? Cái chân thúi của tên giặc Tây Dương đó, bọn họ muốn liếm, còn ta không muốn. Thật không ra thể thống gì. Nếu ngươi tự tin như vậy, vậy ta muốn xem các ngươi làm sao vào được. Hoan nghênh Tây Quốc Áo Đả vương tử quang lâm. Mời vào. Quả không hổ danh Áo Đả vương tử. Người khác chỉ chào hỏi miệng, vương tử giá đáo lại cung kính cúi chào. Sự chênh lệch này cũng quá rõ ràng. Hai vị xin xuất trình thân phận để ta. Đông Quốc tướng tinh Khương ỷ Thiên. Chỉ là tướng tinh? Vậy xin lỗi, muốn vào tinh võ môn ít nhất phải là nhân vật cấp đại tướng trở lên mới có thể vào. Nếu chỉ là tướng tinh bình thường, vậy hai vị xin mời quay về. Cái này gọi là tự rước lấy nhục. Thật mất mặt. Diệp Trần, ngươi không phải thích ăn bám sao? Sao? Lần này lại ăn không nổi rồi. Diệp Trần, xin lỗi, ta không thể đưa ngươi vào được. Không sao, không phải còn có ta sao? Long thủ lạnh tại đây, ai dám cản ta? Hắn làm sao có long thủ lạnh? Áo Đả vương tử, long thủ lạnh của hắn là giả. Đúng, lần trước ở đại hội thẩm phán, hắn cũng đã từng lấy ra. Đây chính là một cái giả. Diệp Trần, ta không phải đã nói với ngươi, ta ghét nhất loại đàn ông nói dối sao? Ngươi cứ tin ta một lần đi. Có thể vào không? Quý khách mang long thủ lạnh đến đây, mau, mời vào. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Áo Đả vương tử bớt giận. Bên trong này nhất định có điều mờ ám. Tên Diệp Trần này ở Khương gia chúng ta ăn trực uống trực 3 năm. Nếu hắn có long thủ lạnh, hắn làm sao cam tâm làm một tên ở rể? Đúng vậy, ta tuyệt đối sẽ không tin long thủ lạnh trong tay hắn là thật. Người đã vào rồi, người tin hay không còn có tác dụng gì nữa. Có rồi, vương tử. Tối nay có nhiều nhân vật lớn đến vậy, nhất định có người có thể phân biệt long thủ lạnh. Chúng ta không bằng vào trong vạch trần hắn, làm lớn chuyện lên. Thứ nhất, có thể chứng minh long thủ lạnh của Diệp Trần là giả. Thứ hai, cũng có thể lấy được sự chú ý của võ tổ. Như vậy, không phải là để tiện cho ngài lôi kéo võ tổ sao? Đi thôi. Chư vị, hôm nay là đại điển xuất sơn của võ tổ. Chỉ 5 phút nữa thôi, đại trưởng lão của tinh võ môn sẽ đích thân mời võ tổ ra. Mong rằng hôm nay mọi người có thể chơi đùa thỏa thích. Hôm nay quả thật là một ngày tốt lành, nhưng lại có kẻ hạ đẳng dựa vào một khối long thủ lạnh giả mạo trà trộn vào đây. Xin hỏi chư vị, không ai quản sao? Giả mạo long thủ lạnh, ai mà to gan lớn mật vậy? Là ai? Mau đứng ra, để tôi nói cho mọi người biết, con chuột cống hôi hám đó chính là hắn. Áo Đả vương tử nói không sai. Tôi xin giới thiệu với mọi người, vị này chính là con rể Khương gia, Diệp Trần. 3 năm nay ở nhà họ Khương ăn không ngồi rồi, chẳng làm nên trò trống gì. Còn vị bên cạnh hắn chính là thê tử của hắn, một tướng tinh nhỏ bé. Thử hỏi, thân phận như vậy làm sao có thể có được long thủ lạnh? Cái gì? Con rể Khương ỷ Thiên này quả thật chỉ là một tướng tinh mới nhậm chức thôi, có mắt như mù. Người còn chưa từng thấy đồ thật, sao có thể nhận ra đồ giả? Còn cứng miệng. Xin hỏi dưới đài, có ai nhận ra long thủ lạnh không? Xin hãy ra đây giám định. Để tôi. Đây chẳng phải là Tô lão sao? Tô lão là trọng thần triều đình, ông ấy chắc chắn đã từng thấy long thủ lạnh. Được. Diệp Trần, yên tâm đi. Tấm lạnh này, vân lạnh rõ ràng, màu sắc tươi sáng, còn có khắc ấn long thủ ở trên. Quả là giống y hệt lạnh bài thật. Cái gì? Nhưng mặt sau của lệnh bài này
lại có thêm một đường vân kim. Cái này, lão phu chưa từng thấy bao giờ. Nếu đã có sự khác biệt, vậy chắc chắn là đồ giả. Đúng. Diệp Trần, chứng cứ rõ ràng. Ngươi, còn gì để nói nữa? Ngươi hãy nhìn cho kỹ. Lão phu từng tận tay sờ mó long thủ lạnh. Đối với chi tiết là rõ như lòng bàn tay. Sao có thể nhìn nhầm được? Thêm một đường vân kim. Thêm chính là thêm. Được. Tiêu Thiên Sách, long thủ lạnh ngươi đưa cho ta rốt cuộc là thật hay giả? Đương nhiên là thật. Hơn nữa còn là chí tôn long thủ lạnh. So với long thủ lạnh bình thường sẽ có thêm một đường vân kim. Tốt. Khối này là chí tôn long thủ lạnh, đương nhiên sẽ có thêm một đường vân kim. Cái gì? Còn chí tôn long thủ lạnh nữa? Thật nực cười. Ta ở triều đình lăn lộn mấy chục năm trời, chưa từng nghe nói cái gì mà chí tôn long thủ lạnh cả. Diệp Trần, ngươi còn coi bọn ta là đồ ngu sao? Chí tôn long thủ lạnh cái khỉ gì? Chí tôn cái đầu gối nhà ngươi. Bớt sàm ngôn. Đại trưởng lão lát nữa sẽ tới. Người đâu? Bắt hắn lại, giao cho đại trưởng lão tự mình xử lý. Chồng tôi là do tôi mang đến đây. Nếu hắn có tội thì tôi xin thay hắn gánh chịu. ỷ Thiên, muội không cần phải gánh chịu tội lỗi gì cả. Lạnh long thủ này nhất định là thật. Sắp ngủ đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Diệp Trần, ngươi có thể trốn sau lưng nữ nhân một lúc, chứ trốn được cả đời sao? Ta khuyên ngươi, tốt nhất là ngoan ngoãn nhận tội, cúi đầu xưng thần đi. Hoàng thiếu nói đúng. Diệp Trần, nếu ngươi là nam nhân thì tự mình đứng ra. Được, đây là do các ngươi tự chuốc lấy. Diệp Trần, ta không trách chàng. Chàng cũng nên tỉnh ngộ rồi. Ta vẫn là câu nói đó. Muốn phạt thì cứ phạt ta đi. Muốn thay hắn gánh chịu đến vậy sao? Được, ngươi quỳ xuống, ta sẽ tha cho các ngươi đi. Mọi người thấy sao? Có đồng ý không? Ngươi chán sống. Diệp Trần, đừng làm loạn nữa. Chàng muốn hại ngủm chúng ta ở đây sao? Diệp Trần, ngươi đúng là muốn ăn bám tới cùng sao? Hoàng ca, loại người như hắn không ăn bám thì làm được gì? Chẳng lẽ huynh còn muốn hắn chịu trách nhiệm sao? Hắn có gan đó sao? Thật là làm mất mặt Khương gia chúng ta. Khương ỷ Thiên, đại trưởng lão sắp đến rồi. Ngươi mà không quỳ thì sẽ không còn cơ hội đâu. Quỳ đi, mau quỳ xuống. Được. Ta quỳ. ỷ Thiên, buông tay, không được quỳ. Buông ra. Muốn sống thì buông tay. Lại đây, của ta chắc chắn tốt hơn của chồng ngươi. Khỉ gió. Diệp Trần, ngươi dám đánh áo đả vương tử? Ngươi chán sống rồi sao? Diệp Trần, ngươi điên rồi. Ta không điên. Ngươi ngủm chắc rồi. Đợi đại trưởng lão đến, nhất định sẽ lăng trì các ngươi. Đại trưởng lão đến. Đại trưởng lão, ngài đến rồi. Ngài đến thật đúng lúc. Đã xảy ra chuyện gì? Có kẻ cầm long thủ lạnh giả, lại còn dám công khai hành hung Tây Quốc vương tử. Ngài nhất định phải chủ trì công đạo. Ai dám ngông cuồng như vậy? Là ngài. Đại trưởng lão, ngài là nhân vật như thế nào? Với loại tép diêu này, cần gì ngài phải ra mặt? Giờ ta sẽ cho ngươi thấy tài năng của ta. Đại trưởng lão, ngài có ý gì? Hắn ta ở nơi trọng yếu như thế này, hồ đồ tác loạn, là bất kính với tinh võ môn, bất kính với võ tổ. Đúng vậy. Đại trưởng lão, ngài có nhầm lẫn gì không?
Đại trưởng lão, cái này là lệnh bài giả. Nhà ngươi mù mắt rồi sao? Đây chính là Chí Tôn Long thủ lệnh. Cái gì? Chí Tôn Long thủ lệnh. Vật về đúng chủ. Tây quốc lòng lang dạ sói. Bọn chúng toàn tính lôi kéo ta chống lại Đông quốc, để tránh những rắc rối không cần thiết. Đừng tiết lộ thân phận của ta. Võ tổ cảm thấy vô cùng tức giận với hành vi bất kính với Chí Tôn Long thủ lệnh của các ngươi. Vì vậy, tối nay tại Đại Điển Xuất Sơn, võ tổ sẽ không xuất hiện. Chư vị muốn trách thì trách bọn chúng đi. Tiêu rồi. Ta lại dám chọc giận võ tổ. Đều tại bọn chúng, khiến chúng ta không được gặp võ tổ. Hôm nay chúng ta đến uổng công rồi. Hóa ra, bọn chúng mới là lũ chuột nhất phá hoại. Đại trưởng lão, xin ngài hãy cho ta thêm một cơ hội, để ta được gặp võ tổ sám hối. Được không? Người đâu? Đừng. Chúng ta đi. Áo Đà vương tử, chúng ta đi. Hai vị, tối nay xảy ra chuyện không vui, mong hai vị lượng thứ. Ta đã chuẩn bị sẵn một bàn tiệc rượu ngon, kính xin hai vị nán lại thưởng thức. Nếu đại trưởng lão đã có lời mời, Diệp Trần, chúng ta đi thôi. Được, mời. Tên Diệp Trần này, sao hắn ta lại có Long thủ lệnh? Chuyện này thật khó tin. Phải đó, nếu hắn ta không có Long thủ lệnh, tối nay chúng ta đã được gặp võ tổ rồi. Diệp Trần, ngươi đáng ngủm. Lão tử tuyệt tự rồi. Các ngươi còn ở đây nói nhảm. Đồ khốn. Hoàng Ngận Bân, ngươi không phải nói Long thủ lệnh của Diệp Trần là giả sao? Áo Đà vương tử, ta cũng không biết. Diệp Trần chỉ là một tên phế vật ở rể. Ai biết được, hắn ta thật sự có Long thủ lệnh chứ? Vâng, vâng thưa vương tử. Chủ yếu là Diệp Trần 3 năm nay không làm nên cơm cháo gì, cho nên chúng ta mới câm miệng. Ta nói cho các ngươi biết, tối nay ta đã đắc tội với võ tổ. Nếu các ngươi không nghĩ cách hòa giải mối quan hệ giữa ta và ông ấy, thì thư mời hội nghị Ngũ Lão Phong, các ngươi đừng hòng có được. Đợi Tây quốc ta tiêu diệt Đông quốc, đến lúc đó các ngươi sẽ cùng với Đông quốc cùng ngủm. Nếu vậy thì ta sẽ không làm tiểu thư hàng đầu được nữa. Hoàng ca, huynh mong nghĩ cách nào đó. Có rồi. Áo Đà vương tử, tại hạ có một kế, có thể hòa giải mối quan hệ giữa chúng ta với võ tổ. Chỉ cần ngài trả một cái giá nho nhỏ thôi. Cái giá gì? Là thế này. Ngài xem, lý do võ tổ nổi giận đó là bởi vì xúc phạm đến Long thủ lệnh. Mà bây giờ Long thủ lệnh đó lại ở trong tay tên phế vật ở rể Diệp Trần. Nếu Diệp Trần bằng lòng nói giúp chúng ta, có lẽ võ tổ sẽ nguôi giận. Ngài nói đúng không? Cho nên chúng ta phải đi tạ lỗi với Diệp Trần, để hắn nói giúp chúng ta. Bảo ta đi tạ lỗi với tên hạ tiện đó. Vương tử xin ngài bớt giận. Hiện giờ không phải là không còn cách nào khác sao? Nếu không thì kế hoạch ngài 4 võ tổ ủng hộ Tây quốc e là sẽ đổ bể mất. Đúng, đúng vậy vương tử. Đợi ngài lôi kéo được võ tổ rồi, lại đi tìm Diệp Trần báo thù cũng không muộn mà. Đông quốc có câu, muốn thành công thì không chấp nhận chuyện nhỏ. Xin ngài Áo Đà vương tử hãy suy nghĩ kỹ. Được, lần này ta nhịn. Không ngờ đại trưởng lão tốt bụng như vậy, còn giữa chúng ta lại qua đêm. Chỉ tiếc là vẫn chưa gặp được võ tổ. Yên tâm đi, sẽ gặp được. Ỷ Thiên, bà xin lỗi con. Bà làm gì vậy? Ỷ Thiên, đều là lỗi của bà. Tối qua bà không nên nhắm vào con và Diệp Trần. Hai con có thể tha thứ cho chúng ta không? Em gái, em rể,
Hai đứa tha thứ cho chúng ta đi. Nếu hai con không tha thứ cho chúng ta, ta sẽ quỳ ở đây đến muộn. Bà, được thôi. Diệp Trần, sao anh nói chuyện như vậy? Đây là bà, sao anh lại để bà quỳ xuống? Được, vậy anh nghe em. Đứng dậy đi. Diệp Trần hiền tế. Tối hôm qua, đều là chúng ta nhất thời hồ đồ. Ta đã đặt chỗ ở nhà hàng Tây, đắt nhất Vân Châu. Đặc biệt muốn tạ lỗi với hai con. Nếu ta đoán không nhầm thì Hoàng Nhuận Bân và Áo Đà cũng ở đó phải không? Bọn họ cũng muốn đích thân xin lỗi hai con. Em gái, em rể, hai đứa đi đi. Diệp Trần, anh thấy sao? Đã có người muốn làm cháu, vậy thì tôi cho họ một cơ hội. Đi thôi. Bà ơi, bà xem bọn họ kìa, cứ nhịn đi. Hắn ta không thể kiêu ngạo được mấy ngày đâu, đi thôi. Em gái, em có biết nhà hàng này có đặt chỗ cỡ nào không? Phải đặt trước 3 tháng đấy. Là do Áo Đà Vương tự đích thân ra mặt mới có được một phòng cho chúng ta. Phải đó, đây chính là đại tiệc Pháp đấy. ỷ Thiên, hôm nay người tha hồ mà no nê. Nhà hàng này là nhà hàng ngon, tiếc là ánh mắt chọn khách lại kém. Sao có thể để 4 người như thế này vào đây chứ? Ngươi cái gì mà ngươi? Muốn thành công, không chấp nhận chuyện nhỏ. Ngươi nói đúng. Nhẫn nhịn được như vậy, đây vẫn là vị Tây Quốc vương tử cao cao tại thượng đó sao? Muội muội, chúng ta đều đã gọi món rồi, các ngươi nhanh lên đi. Cho một phần bò bít tết sirloin, lấy thêm 1 ly nước đá. Ta nhớ là ngươi hình như chưa từng ăn đồ Tây. Hay là ta gọi giúp ngươi nhé? Ta tự gọi được rồi. Cho ta 1 phần bò Wellington, rồi mở cho ta 1 chai rượu vang đỏ Ý, để đó ủ trước đã, rồi mở cho ta 1 chai mới, ta uống trước. Diệp Trần, ta không ngờ khẩu vị của ngươi cũng khá tốt đấy. Đúng vậy, từ lúc gọi món ta đã nhận ra rồi. Nếu không phải người thường xuyên ăn đồ Tây thì sẽ không gọi món như vậy. Ngươi thường xuyên ăn đồ Tây sao? Phải. Những chỗ như Michelin 5 sao Thiên Nga trắng, ta đều ăn chán rồi. Nói một câu mà cũng nổ. Thật là nổ. Chúng ta cạn ly đi. Nào. Ăn trước đã. Đúng rồi, ăn trước đã. Phục vụ. Đầu bếp đâu? Gọi đầu bếp của các ngươi ra đây. Hiền tế. Chuyện này, có chuyện gì vậy? Đầu bếp ở đây bình thường sẽ không gặp khách. Muội phu, ngươi có chuyện gì sao? Thưa ngài, xin hỏi tôi có thể giúp gì cho ngài? Bò bít tết ở đây làm quá tệ, thật sự khó nuốt trôi. Thưa ngài, ngài không nói đùa chứ? Chúng tôi kiểm soát món ăn luôn rất nghiêm ngặt, chưa từng có ai phàn nàn về món ăn cả. Hơn nữa, ngài còn chưa ăn mà, sao lại nói món này tệ được? Diệp Trần, có chuyện gì vậy? Tôi thấy món này cũng khá ngon mà. Không sao. Đúng vậy, với kinh nghiệm sống ở nước ngoài hàng chục năm, thường xuyên lui tới những nơi sang trọng, đã ăn vô số lần bò bít tết của tôi thì món bò Wellington này được làm rất hoàn hảo. Tay nghề đầu bếp cực kỳ tinh xảo, quả thật có thể dùng câu hoàn mỹ vô khuyết để hình dung. Ta thân là Tây Quốc vương tử, cũng thấy không có vấn đề gì. Đối với hai người các ngươi mà nói thì món này quả thực là đủ rồi, nhưng đối với ta mà nói thì món này chỉ xứng để cho cậu ăn. Được,
Thưa ngài, tôi sẽ đi gọi đầu bếp ra ngay. Nhưng nếu ngươi không thể nói ra lý do, mà chỉ đang làm trò cười cho thiên hạ thì, để duy trì quyền lợi của nhà hàng chúng tôi tuyệt đối sẽ không để yên chuyện này đâu. Được, tôi chờ. Diệp Trần, làm vậy có ổn không? Phải đó Hiển Tế. Có phải con phán đoán sai rồi không? Thật ra món ăn không có vấn đề gì cả. Nếu không thì con ăn một miếng rồi hãy nói. Muội muội, hay là muội khuyên muội phu đi. Tôi nghe nói lai lịch của nhà hàng này không phải tầm thường đâu. Diệp Trần, có chuyện gì vậy? Đợi bếp trưởng tới rồi hãy nói. Nếu ngươi đã nói vậy rồi. Diệp Trần, ta tin ngươi. Nhưng mà cái gì mà nhưng mà? Không nghe Diệp Trần nói sao? Món ăn có vấn đề chính là có vấn đề. Diệp Trần là con rể nhà họ Khương. Tầm nhìn chẳng lẽ lại không bằng các người sao? Đúng không? Vị tiên sinh này, tốt nhất là anh nói rõ ràng ra. Tôi làm bếp trưởng bao nhiêu năm nay, chưa từng có thực khách nào nói đồ ăn tôi làm không ăn được. Lời này không phải tôi nói. Bây giờ người đã tới rồi. Diệp Trần, bây giờ cậu có thể nói lý do là gì rồi chứ? Diệp Trần, nếu cậu nói mà không làm bếp trưởng tin được, đến lúc cậu bị nhà hàng gây sự, chẳng phải vẫn phải cầu xin tôi giúp cậu dàn xếp sao? Đến lúc đó, tôi xem cậu còn bày đặt ra vẻ gì với tôi. Được thôi. Vậy thì ngươi nhìn cho kỹ vào. Mời Diệp Trần trình bày. Bên trong nguội ngắt, lớp vỏ giòn và thịt không đủ chắc, mất hết cả vị ngon. Làm sao mà ăn được chứ? Coi người ta như cẩu mà cho ăn sao? Bò Wellington yêu cầu rất cao. Về lớp vỏ giòn, phải vừa chín tới. Lớp vỏ giòn và thịt bò phải tạo nên hương vị đặc trưng. Nhưng người nhìn chỗ này xem, Vân đã bị nướng cháy khét. Tuy không nhiều, nhưng lại ảnh hưởng trực tiếp đến hương vị của cả món ăn. Chuyện này sao có thể chứ? Cuối cùng, đây là bò bít tết hay gân bò vậy? Nhai nhiều sẽ bị mắc răng đấy. Cái này, cách nướng hoàn hảo nhất là cho thịt bò vào lò nướng 3 phút, rồi lấy ra phết bơ, rồi lại cho vào nướng tiếp. Như vậy, hương vị thịt bò sẽ ngon nhất. Ta nói vậy, ngươi hiểu chứ? Tại hạ kiến thức nông cạn, hôm nay mới được gặp bậc thầy chân chính. Đại sư, xin hãy nhận tôi làm đồ đệ. Cái gì? Ta không nhận đồ đệ. Nhưng cậu phải làm theo lời tôi nói, đi cải tiến lại một lần. Tôi đảm bảo, bò bít tết cậu làm ra tuyệt đối là ngon nhất thế giới. Cảm ơn anh. Hôm nay, bàn ăn này tôi bao. Thái độ vừa rồi của tôi hơi không tốt. Thật sự xin lỗi anh. Sau này, ngài và các bằng hữu đến nhà hàng chúng tôi sẽ chuẩn bị cho mọi người một phòng riêng. Mong rằng sau này mọi người sẽ chiếu cố nhiều hơn. Chuyện này sao lại thế này? Được rồi. ỷ Thiên, muội còn muốn ăn nữa không? So với đồ ăn bên ngoài, muội muốn ăn đồ huynh tự tay làm. Vậy chúng ta đi thôi. Chờ đã, Diệp Trần, ta còn có chuyện muốn nói với huynh. Diệp Trần, ta biết hôm qua ta đã làm quá đáng. 2 cái tát vừa rồi là ta trả lại cho huynh và Khương ỷ Thiên. Ta sai rồi, ta xin lỗi huynh. Diệp Trần, huynh đại nhân đại lượng, cứ coi chúng ta như một cái rắm. Thả ra đi. Muội phu, 2 người tha cho chúng tôi đi. Lão thân tôi xin lỗi 2 người. Muốn ta tha thứ? Được thôi. Điều kiện là ngươi phải chui qua hắn ta. Ngươi nói cái gì? Sao nào? Vậy mà đã không chịu nổi rồi. Tối hôm qua, lúc ngươi ức hiếp ỷ Thiên, sao ngươi không nghĩ đến chuyện tha thứ chứ? Bây giờ ngươi đến xin lỗi ta. Muộn rồi. Diệp Trần, chúng ta đều đã xin lỗi rồi. Huynh đừng quá đáng. Quá đáng. Đừng tưởng ta không biết các ngươi đang nghĩ gì. Các ngươi muốn lấy lòng ta, rồi để ta dùng long thủ lạnh giúp các ngươi và võ tổ gặp nhau. Xin lỗi, ta không làm được. Muội phu,
Ngươi đừng nói đùa nữa. Đúng vậy hiền tế. Với việc võ tổ coi trọng long thủ lạnh, chỉ cần ngươi cầm long thủ lạnh đi tìm võ tổ, thì võ tổ tuyệt đối sẽ không từ chối ngươi đâu. Ngươi nói đúng. Nhưng long thủ lạnh này đã hết hiệu lực rồi. Nếu ta cầm nó đi gặp võ tổ, chẳng phải ta tự chuốc lấy khổ sao? Hết hiệu lực nghĩa là sao? Bọn người này không ai không phải là lũ đạo đức giả. Nhân cơ hội này cũng để cho Ỷ Thiên nhìn rõ bộ mặt thật của bọn chúng. Các ngươi không phải muốn biết tại sao ta có long thủ lạnh sao? Được, vậy bây giờ ta sẽ nói cho các ngươi biết. 3 năm trước ta may mắn được giúp võ tổ. Võ tổ đã ban tặng ta long thủ lạnh để hộ thân. Nhưng long thủ lạnh này, nó chỉ có hiệu lực trong 3 năm. Sau 3 năm sẽ đổi màu và biến mất. Vậy tối qua võ tổ không biết chuyện nên đã hiểu lầm. Thì ra là vậy. Ai cho ngươi cái gan cẩu dám lừa ta? Được lắm, ta đã nói rồi. Ngươi một tên phế vật, sao có thể có long thủ lạnh được? Hóa ra là gặp vận may. Ta thật sự lú lẫn rồi. Không ngờ lại tin lời ma quỷ của ngươi, Vương tử Áo Đà. Hắn dám đùa dẫn chúng ta. Ngươi nhất định không được tha cho hắn. Được. Các ngươi vừa rồi còn bồi tội với ta, bây giờ lại lộ nguyên hình. Ta nói cho ngươi biết, bắt ta xin lỗi ngươi, ngươi cũng xứng sao? Ỷ Thiên, thấy chưa? Đây chính là bộ mặt thật của bọn họ. Diệp Trần vốn dĩ vô tội. Võ tổ không chịu xuất hiện, đó là bởi vì tối hôm qua các ngươi cứ liên tục khiêu khích. Các ngươi lại chút giận lên người Diệp Trần. Đồ tiện nhân, ở đây tới lượt ngươi lên tiếng sao? Theo Diệp Trần một tên phế vật, ngươi không những không biết xấu hổ, mà còn lấy làm tự hào phải không? Còn ai ti tiện hơn ngươi nữa không? Ta nói cho các ngươi hay, các ngươi chính là một đôi gian phu dâm phụ, còn dám giả vờ trước mặt ta, tự xưng thanh cao. Lão tử bây giờ sẽ lột ra các ngươi. Dừng tay. Ngươi muốn làm gì? Một tên quản lý nhỏ nhoi, ngươi cũng dám cản ta? Không muốn ngủ thì cút cho ta. Người đâu? Bắt bọn chúng lại cho ta. Các ngươi làm gì? Ta là vương tử Tây Quốc, ngươi dám động vào ta? Cái tiệm này đừng hòng mở cửa nữa. Chúng tôi ở đây là nhà hàng liên doanh Tứ Quốc, nhà hàng đỉnh cấp, có quyền miễn trừ của Tứ Quốc. Bất luận là ai gây rối ở đây đều bị xử lý như nhau, và không có ai có thể truy cứu trách nhiệm của nhà hàng chúng tôi. Cho dù phụ thân ngươi, quốc chủ Tây Quốc đến đây cũng không được. Ngươi nói cái gì? Tống cổ bọn chúng ra ngoài cho ta. Diệp Trần, Khương Ỷ Thiên, các ngươi cứ chờ đấy. Thưa tiên sinh, thưa phu nhân, khiến hai vị bị kinh hãi rồi. Không sao, chúng ta đi thôi. Hoan nghênh quý khách lần sau lại ghé. Là ta đã đánh giá thấp ngươi. Ngươi kỳ thực không chỉ là một tên ở rể, đúng không? Ngươi nói đúng. Ta quả thật không chỉ là ở rể. Ngươi đừng nói, hãy nghe ta nói trước đã. Ngươi làm gì vậy Ỷ Thiên? 3 năm trước, khi ông nội cả ta cho ngươi, thực ra ta không bằng lòng. Bởi vì ta không biết tại sao ta nhất định phải gả cho ngươi. Ngươi cởi trói cho ta rồi hãy nói. Cho đến sau này, ta thử tìm hiểu ngươi, thử tìm hiểu ông nội ta. Ta muốn biết tại sao ông nội nhất định phải gả ta cho ngươi. Trong đại hội thẩm phán, ngươi bất chấp sự phản đối của mọi người, cũng muốn vung kiếm về phía Hắc Hoàng, cho đến khi lấy ra long thủ lạnh bài. Tất cả mọi người đều hoan hô ngươi, cho đến mỗi lần ta nổi giận với ngươi, ngươi lại nhường nhịn ta. Ta phát hiện ta thật sự yêu ngươi rồi. Ta cũng thật lòng yêu nàng. Tức ngủm ta rồi. Không ngờ cái tên Diệp Trần đó ăn nói giỏi đến vậy. Đầu bếp chính với quản lý đó đều bị hắn nói cho ngu người. Nếu không thì hôm nay hắn ngủm chắc. Ta đang nghĩ,
Tên Diệp Trần này có phải là một nhân vật tầm cỡ nào? Vẫn luôn giấu mình không? Không thể nào. Diệp Trần, hắn chỉ là một tên phế vật ở rể thôi. Cả Vân Châu đều biết. Ta biết rồi. Áo Đả Vương tử, phụ thân ngài nói sao? Có phải muốn diệt trừ nhà hàng đó không? Thật sự tức mủng ta mà. Bọn chúng dám đối xử với ta như vậy. Áo Đả Vương tử, ngài nhất định phải trả thù cho chúng ta. Tất cả im miệng cho ta. Phụ thân ta nói, nhà hàng đó quả thật là do 4 nước liên doanh, thậm chí còn có bối cảnh của Tinh Võ Môn. Thật sự không dễ động đến hắn. Khỉ gió. Chẳng lẽ cứ thế mà bỏ qua cho Diệp Trần sao? Áo Đả Vương tử, ngài thật sự có thể nuốt trôi cục tức này sao? Sao có thể? Nếu Long Thủ lệnh đã mất hiệu lực thì Diệp Trần chẳng còn gì để dựa dẫm nữa. Ta đã bảo phụ thân phái người đến rồi. Diệp Trần chắc chắn phải ngủm. Còn cả Khương Nghị Thiên nữa. Ta muốn cô ta phải chôn cùng với đệ đệ đã ngủm của ta. Còn cả Khương Nghị Thiên nữa. Áo Đả Vương tử, việc này có phải hơi không ổn không? Ngài đừng hiểu lầm. Khương Nghị Thiên này dù sao cũng là một tướng lĩnh của Đông Quốc chúng ta. Hành động lỗ mãng như vậy e là ảnh hưởng không nhỏ. Ngoài việc đệ đệ ta trước khi ngủ muốn đóng phim hành động với cô ta ra, còn có một nguyên nhân quan trọng hơn, chính là thân phận của ả. Vì cô ta là tướng lĩnh nên ta mới chọn ả. Ta có một chủ ý. Hội nghị Ngũ Lão Phòng sắp diễn ra rồi. Nếu danh tướng Khương Nghị Thiên của Đông Quốc phải làm đám cưới ma với Hắc Hoàng Vương tử của Tây Quốc, chôn cùng hắn, như vậy sẽ có thêm nhiều thế lực giúp đỡ Tây Quốc chúng ta. Chủ ý hay. Chúng ta cãi nhau với gia đình ầm ĩ thế này, chắc là không thể về nhà trong thời gian ngắn được. Tôi đi tìm nhà mới đây. Đợi tôi về nhé. Được. Hóa ra là đi tìm nhà. Trương Tam Phong, Tinh Võ Môn ta ở Vân Châu có bất động sản nào không? Ta với vợ ta muốn đổi chỗ ở. Có. Tinh Võ Môn có sản nghiệp khắp toàn cầu. Còn ở Vân Châu thì có một phủ đệ hàng đầu thế giới, tên là Đế Cảnh Thiên Cung, chính là dành riêng cho võ tổ ngài mà xây dựng. Ngài có thể dọn vào ở bất cứ lúc nào. Đế Cảnh Thiên Cung. Được, ta biết rồi. Alo. Xin hãy giúp tôi gọi người dọn dẹp căn phòng này đi. Được, cảm ơn. The film was translated and narrated by M Media. Tiên sinh, dịch vụ phòng. Ở đây. Tiên sinh, đêm qua tiên sinh ngủ với vợ phải không? Sao ngươi biết? Dĩ nhiên là người thấy rồi. Ngươi còn ngửi thấy gì nữa? Ta còn ngửi thấy mùi của tiên sinh. Tiên sinh, có thể đỡ ta dậy không? Được. Tiên sinh, ngươi không thấy phòng hơi nóng sao? Có sao? Dĩ nhiên là có. Cứu với. Sàm sỡ. Chàng. Phu quân, hắn sàm sỡ thiếp. Tên tiểu tử, ngươi dám sàm sỡ nương tử ta. Ngươi đừng có vu oan giá họa. Là nàng tự ngã xuống, ta đỡ nàng dậy, sao lại nói ta sai? Phu quân, hắn lừa chàng, chính là hắn ức hiếp thiếp. Lười nói nhảm với ngươi. Biết điều thì theo ta đến chấp pháp đường. Được thôi. Giở trò gài bẫy ta sao? Ta muốn xem các ngươi có thể nhảy cao đến đâu. Bảo ngươi đi mà ngươi không đi. Xem ra ngươi không muốn sống yên ổn rồi. Phu quân. Quỳ xuống.
Ngôn xuất pháp tùy. Chỉ có võ tổ mới có thể. Ngươi là võ tổ. Long xà phu phụ, bái kiến võ tổ. Thì ra các ngươi chính là sát thủ đứng thứ 8 và 9 trên bảng xếp hạng. Long xà phu phụ. Nói, ai phái các ngươi đến lấy mạng ta? Nói. Không nói sao? Vậy thì các ngươi hãy giữ bí mật này, xuống địa ngục với Diêm Vương đi. Ta nói, là Tây Quốc vương tử Áo Đà. Là hắn phái chúng ta đến lấy mạng ngài. Quả nhiên là hắn. Võ tổ, ngài mau đi cứu thê tử của mình đi. Nàng ấy đang gặp nguy hiểm. Ngươi nói gì? Thê tử của ngài đã bị Áo Đà bắt cóc. Hắn muốn để thê tử của ngài minh hôn với Tây Quốc vương tử Hắc Hoàng. Ngài mau đi cứu nàng ấy đi. Áo Đà, ta mà không lấy mạng ngươi, ta thề không làm người. Trương Tam Phong, lập tức dẫn 3 vạn võ đổ tinh võ môn theo ta chu diệt lũ cẩu kia. ỷ Thiên, nàng nhất định phải đợi ta. The film was translated and narrated by M Media. Thả ta ra. Đệ đệ, lúc đó lúc đệ ngủ, ca ca không thể ngăn cản. Ca ca có lỗi với đệ, nhưng đệ yên tâm, kẻ nào hại đệ, ca ca sẽ không tha cho một ai. Đệ lúc sinh thời chưa kết hôn, vậy thì để nữ nhân này gả cho đệ, chôn cùng đệ thôi. Bà nội, tỷ tỷ, sao các người có thể như vậy? Ta sẽ cho ngươi lên thiên đường. Bà nội cũng hết cách rồi. Chẳng phải tất cả đều vì tương lai của nhà họ Khương sao? Vương tử Áo Đà đã nói rồi, chỉ khi con hoàn thành hôn lễ với Hắc Hoàng, ngài ấy sẽ gửi cho chúng ta thư mời tham dự hội nghị ngũ lão. Đúng vậy, đó chính là hội nghị ngũ lão đấy. Ngay cả nhân vật tầm cỡ như võ tổ cũng sẽ đích thân đến dự. Mỗi quyết định đều có thể ảnh hưởng đến cục diện thế giới. Nếu chúng ta có thể tham gia, còn lo gì Đông Quốc có diệt vong hay không nữa. Diệt vong càng tốt, như vậy chúng ta còn có thể chia chác Đông Quốc. Như vậy thì Khương San San ta nhất định sẽ trở thành một trong những tiểu thư danh giá hàng đầu thế giới. Muội muội, dù sao Diệp Trần cũng đã ngủ rồi, muội cứ coi như là đi theo hắn, cùng ngủ chung cho rồi. Ngươi nói gì? Diệp Trần ngủ rồi? Đúng vậy. Ngay sau khi muội vừa rời khỏi khách sạn không lâu, Vương tử Áo Đà đã phái người thủ tiêu Diệp Trần. Không thể nào. Diệp Trần không thể xảy ra chuyện gì được. Ngươi đã thích tên phế vật đó như vậy, ta sẽ tiễn ngươi đi gặp hắn. Đã đến lúc rồi. Ngươi lúc lấy Diệp Trần thì nên nghĩ đến ngày này chứ. Muội muội, cả đời này muội đã đi nhầm đường rồi. Vậy thì kiếp sau hãy làm lại nhé. Tất cả những điều này đều vì nhà họ Khương. Chỉ đành để ngươi chịu ấm ức thôi. Các người sẽ không buồn tử tế đâu. Các người sẽ bị báo ứng đấy. Báo ứng. Báo ứng lớn nhất của ta chính là để các người hại ngủm đệ đệ ta. Đệ đệ, ca ca đã báo thù cho đệ rồi. Các ngươi dám động đến vợ ta, ta sẽ tiến các ngươi đi gặp tổ tông. Không ngờ lại là Diệp Trần. Sao có thể? Hắn không phải đã ngủm rồi sao? Bọn các người định quăng cô ấy xuống cho ngủm thật sao? Các người còn là người nữa không? Diệp Trần, huynh chưa ngủm, huynh mau đi đi, đừng lo cho muội. Diệp Trần,
Đã đến rồi, thì cùng ngủ với Khương ỷ Thiên đi. Đưa cô ta lên. ỷ Thiên, Áo Đà, mau thả ỷ Thiên xuống. Thả xuống sao? Ta đã nói rồi, cô ta phải chôn cùng đệ đệ ta. Ngươi xem, nàng ta đã mặc váy cưới rồi, đẹp biết bao. Linh hồn đệ đệ ta trên trời cũng nhất định sẽ thích. Áo Đà, ỷ Thiên, Diệp Trần, huynh không phải đối thủ của bọn chúng đâu. Mau đi đi, đi mau. Kiếp này muội gả cho huynh, ngủ cũng không hối tiếc. Còn diễn trò tình cảm với ta nữa sao? Được thôi, tiếp tục bay lên đi. ỷ Thiên, quăng xuống cho ngủ. Áo Đà, ta nói cho người biết, ỷ Thiên mà bị thương dù chỉ một chút, ta Diệp Trần xin thề, ta sẽ khiến Tây Quốc của ngươi máu chảy thành sông, cỏ cây không mọc nổi. Nhà ngươi không có gương sao? Vậy thì ngươi hãy tè một bãi rồi soi đi. Chỉ mình ngươi lại muốn diệt cả Tây Quốc. Ngươi, ngay cả cô ta cũng không cứu nổi đâu. Muội muội tốt của ta ơi, muội thấy chưa? Gã đàn ông mà muội để ý chỉ là kẻ ba hoa trích tròe, chẳng ra tích sự gì. ỷ Thiên, ngươi yên tâm, đợi ngươi ngủ rồi, ta sẽ bảo Áo Đà vương tử lấy mạng tên phế vật đó cho ngươi, cho hai người đoàn tụ dưới suối vàng. ỷ Thiên là người nhà của các ngươi mà, các ngươi đối xử với cô ấy như vậy, các ngươi còn là người nữa không? Người nhà? Nếu không phải cô ta tuổi còn trẻ mà đã trở thành tướng quân, mang lại vô vàn vinh quang cho Khương gia chúng ta, thì ngươi thật sự nghĩ rằng ta sẽ xem cô ta là người nhà sao? Một đứa chỉ biết múa đao múa thương, cả người đầy bụi bặm, ta nhìn thấy đã thấy ghê tởm rồi. Sao có thể sánh được với Khương San San ta xinh đẹp lộng lẫy chứ? Sự tồn tại của cô ta chỉ là để làm nền cho Khương San San ta, làm nền cho Khương gia chúng ta. Diệp Trần, ngươi nghe thấy chưa? Ngươi và cô ta ở Khương gia từ đầu đến cuối chỉ là một con cẩu, thậm chí còn không bằng con cẩu. Các ngươi đều đáng ngủ. Diệp Trần, ngươi đừng có giả vờ giả vịt ở đây nữa, nói đi. Ta rõ ràng đã phái sát thủ đi lấy mạng ngươi, tại sao ngươi lại bình an vô sự? Bọn chúng đều bại dưới tay ta. Ta đã cho chúng cơ hội nhận lỗi nên ta tha cho chúng một mạng. Nhưng ngươi dám đối xử với ỷ Thiên như vậy, hôm nay ta nhất định phải lấy mạng ngươi. Diệp Trần, người ta phái đi chính là Long Xà phu phụ, đứng thứ 8 và thứ 9 trên bảng xếp hạng sát thủ toàn cầu đấy. Lấy mạng ngươi dễ như lấy mạng cẩu. Chỉ dựa vào ngươi mà cũng muốn đánh bại bọn họ sao? Áo Đà vương tử nói đúng, bọn họ chắc chắn là đã gặp phải chuyện gì đó bất ngờ, hoặc căn bản là chưa gặp được ngươi. Diệp Trần, ngươi muốn dùng thủ đoạn này để lừa gạt chúng ta, ngươi cũng quá ngây thơ rồi đấy. Áo Đà vương tử, đừng nói nhảm với hắn nữa. Chúng ta hãy lấy mạng Khương ỷ Thiên trước, rồi sau đó lấy mạng tên phế vật này. Ngươi dám? Thả cô ấy xuống, ỷ Thiên. Diệp tiên sinh yên tâm, ỷ Thiên tiểu thư không sao cả, chỉ tạm thời hôn mê thôi. Long Xà phu phụ, các ngươi không phải được phái đi lấy mạng Diệp Trần sao? Sao các ngươi lại ở cùng hắn? Long Xà phu phụ, sao lại giúp tên phế vật Diệp Trần đó chứ? Đừng tưởng ngươi là Tây Quốc vương tử thì muốn kêu là kêu, muốn đuổi là đuổi. Đây là 10 tỷ đô la Mỹ mà ngài đã thuê vợ chồng chúng tôi, giờ chúng tôi không thèm nữa. Chuyện gì thế này? Đường đường là cường giả nổi tiếng nhất trên bảng xếp hạng sát thủ thế giới, sao lại đi giúp tên phế vật Diệp Trần đó? Long Xà phu phụ, các ngươi có ý gì? Các ngươi có biết đắc tội với ta sẽ có kết cục gì không? Đắc tội với người thì đã sao? Ta nói cho ngươi biết, trước mặt Diệp tiên sinh, ngươi chẳng là cái thá gì cả. Diệp tiên sinh, có cần chúng tôi ra tay lấy mạng bọn chúng không? Được, đây đều là do các ngươi tự chuốc lấy.
Ra đây, lấy mạng chúng cho ta. Long xà phu phụ, dù các ngươi là sát thủ đỉnh cấp thì đã sao? Để phòng ngừa, ta đã sớm bố trí mai phục. Nếu các ngươi không thể bị ta sai khiến thì hãy ngủ ở đây đi. Lấy mạng chúng, một tên cũng không tha. Vâng. Bà ơi, nhiều người như vậy mà vẫn không địch lại. Chúng ta chạy thôi. Áo Đà vương tử đâu? Diệp Trần, ngươi muốn ngủ, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Điên rồi, chạy mau. Hôm nay dù thế nào, các ngươi đều phải ngủ. Đồ đàn ông kém cỏi. Đại trưởng lão, ngài đến thật đúng lúc, mau lấy mạng hắn. Bái kiến võ tổ. Trương Tam Phong đến muộn, mong võ tổ trách phạt. Ngươi là võ tổ. Võ tổ ở ngay trước mặt mà không biết, đúng là có mắt như mù, dám sỉ nhục thê tử của võ tổ. Ta thấy ngươi thật là không biết trời cao đất dày. Người đâu? Bắt lấy. Võ tổ. Tôi biết lỗi rồi võ tổ. Võ tổ, xin ngài tha cho tôi. Võ tổ, xử lý hắn thế nào? Kẻ nào động đến thê tử của ta, lấy mạng không tha. Không, ngươi không thể lấy mạng ta. Ngươi mà lấy mạng ta, phụ thân ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho ngươi, càng sẽ không bỏ qua cho Đông Quốc. Cha ngươi chẳng là cái thá gì, dám đắc tội với võ tổ. Đợi đến khi hội nghị Ngũ Lão Phong bắt đầu, dù là phụ thân ngươi hay là toàn bộ Tây Quốc đều sẽ không còn tồn tại nữa. Ném ngủ hắn cho ta. Phụ thân ta sẽ lấy mạng các ngươi, sẽ lấy mạng cả nhà các ngươi, mỗi một người các ngươi ở đây. Thả ta ra. Còn 3 ngày nữa là đến hội nghị Ngũ Lão Phong rồi. Đông Quốc, ta lật tay là có thể diệt. Bẩm báo quốc chủ, đại sự không hay rồi. Việc gì mà kinh hoàng vậy? Long xà phu phụ đột nhiên không lý do tuyên bố với bên ngoài sẽ vĩnh viễn từ chối hợp tác với Tây Quốc chúng ta, thậm chí còn liên kết với những sát thủ khác trên bảng xếp hạng để cùng nhau công kích Tây Quốc chúng ta. Bọn chúng phát điên cái gì vậy? Chẳng qua cũng chỉ là một đám liếm máu trên mũi đao, mất đi thì đã sao, chẳng hề hấn gì. Bẩm báo quốc chủ, chuyện lớn rồi. Lại làm sao nữa? Có tin tức từ Đông Quốc, vương tử Áo Đà gặp chuyện rồi. Vậy Áo Đà đâu? Bẩm báo quốc chủ, chuyện lớn rồi. Chúng tôi được tin vương tử Áo Đà đã ngủ. Đứa con trai cuối cùng của tôi ngủ rồi. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Không biết, chỉ biết là lúc vương tử Áo Đà còn sống đã cùng với một người Đông Quốc tên là Diệp Trần xảy ra xung đột. Hiện tại Diệp Trần vẫn sống nhân răng, còn vương tử Áo Đà thì bây giờ chuẩn bị máy bay cho ta ngay. Ta phải nhanh chóng đến Đông Quốc với tốc độ nhanh nhất. Hoàng ca, thế nào rồi? Vương tử Áo Đà, hắn ngủ rồi. Cái gì? Chẳng lẽ là Diệp Trần lấy mạng? Không thể nào. Người có khả năng này chỉ có vợ chồng Long Xà. Thế nhưng chúng ta căn bản không biết vợ chồng Long Xà ở đâu. Hỏng rồi. Áo Đà này là vương tử Tây Quốc. Hắn ngủ rồi. Quốc chủ Tây Quốc chắc chắn sẽ giận cá chém thớt lên chúng ta. Ngươi đừng hoảng. Trên đường trở về, ta nghe được một tin tức. Các ngươi có biết Đế Cảnh Thiên Cung không? Đế Cảnh Thiên Cung chẳng phải đó là phủ đệ số 1 của Đông Quốc sao? Đúng vậy. Nhưng mà từ khi Đế Cảnh Thiên Cung được xây dựng, chưa từng có ai vào ở cả. Sao đột nhiên lại mở cửa? Ta cũng không rõ. Nhưng ta có thể chắc chắn rằng người có thể ở trong đó
nhất định là một nhân vật tầm cỡ. Vương tử áo đà này tuy không phải ngủm do tay chúng ta, nhưng nếu quốc chủ Tây Quốc trách tội xuống, chúng ta cũng khó tránh khỏi liên lụy. Hơn nữa, vương tử áo đà đã ngủm rồi, thư mời hội nghị Ngũ Lão Phong chúng ta chắc chắn không nhận được. Vậy nên chúng ta nhất định phải bám víu vào một nhân vật lớn hơn trước khi chuyện này xảy ra. Và chủ nhân của Đế Cảnh Thiên Cung chính là lựa chọn tốt nhất. Diệp Trần, lại là các ngươi. Các ngươi hại ỷ thiên suýt nữa bị ngã ngủm. Ta còn chưa đi tìm các ngươi lại dám xuất hiện trước mặt ta. Diệp Trần, ngươi nghĩ chúng ta sẽ sợ ngươi sao? Vợ chồng Long Xà bọn họ ở đâu? Vương tử áo đà, có phải ngươi lấy mạng không? Nghe thấy không? Mau khai thật ra. Vợ chồng Long Xà ở đâu ta không biết. Sự ra đi của vương tử áo đà chính là ta lấy mạng. Cái gì? Ngươi lại dám lấy mạng vương tử áo đà? Lúc đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Sự thật đã nói với các ngươi rồi. Những thứ khác ta không muốn nói nhảm với các ngươi nữa. Cút, đứng lại. Ngươi muốn làm gì? Ngươi còn muốn vào trong nữa sao? Nơi này chính là Đế Cảnh Thiên Cung, không phải nơi loại phế vật như ngươi có thể vào được. Ta sống ở bên trong. Ngươi muốn vào ngồi chơi không? Ngươi nói ngươi sống ở Đế Cảnh Thiên Cung này, thật là không biết trời cao đất rộng. Đế Cảnh Thiên Cung này từ khi xây dựng đến nay vẫn chưa có người ở. Ngay cả Vân Châu Tổng đốc muốn vào ở cũng thất bại. Người có thể sống ở đây chắc chắn là nhân vật tai to mặt lớn. Ngươi một tên ở rể nho nhỏ cũng xứng động đến sao? Ta hiểu rồi. Ngươi cũng đến bợ đỡ nhân vật lớn trong này đúng không? Bợ đỡ? Ngươi nghĩ ta sẽ giống bọn ngươi sao? Lũ cẩu săn. Nếu không phải định giao các ngươi cho ỷ thiên xử lý, các ngươi còn đứng đây nói chuyện với ta được sao? Ngươi định giả vờ đến khi nào? Nhưng ngươi nhắc ta rồi đấy. Khương ỷ thiên đâu? Nói mau. Diệp Trần, ngươi đừng nói là cô ta đang ngủ trong Đế Cảnh Thiên Cung đấy nhé. Đúng vậy. Diệp Trần, ta khuyên ngươi bỏ ý định đó đi. Đế Cảnh Thiên Cung này không phải loại tôm tép như ngươi có thể bỡ đỡ được đâu. Ngươi tốt nhất nhỏ giọng thôi. Nếu làm phiền đến nhân vật lớn bên trong thì không ai cứu được ngươi đâu. Tây Quốc quốc chủ Giá Lâm. Cái gì? Ai trong các ngươi là Diệp Trần? Bẩm quốc chủ, hắn chính là Diệp Trần. Nói, sự ra đi của con trai ta áo đà có liên quan gì đến ngươi? Bẩm quốc chủ, tôi tố cáo chính hắn đã lấy mạng áo đà vương tử. Tôi có thể làm chứng. Đúng, tôi làm chứng, còn tôi nữa. Áo đà là đứa con cuối cùng của ta. Ta đã đặt tất cả hy vọng vào nó. Ngươi dám hại ngủm nó, ta muốn cửu tộc ngươi đền mạng. Chỉ bằng ngươi. Vô lễ. Diệp Trần, ngươi biết ngươi đang nói chuyện với ai không? Tây Quốc quốc chủ sao? Ta nói cho các ngươi biết, nơi này là Đông Quốc, không phải Tây Quốc. Dù hắn là quốc chủ, trên đất Đông Quốc của ta há có thể dung thứ cho một tên ngoại bang làm can. Ngươi chán sống, tất cả cùng lên bắt hắn cho ta. Khoan đã. Tây Quốc quốc chủ, ta không phải muốn ngăn cản ngươi lấy mạng Diệp Trần. Chỉ là nơi này gọi là Đế Cảnh Thiên Cung, bên trong có một nhân vật tai to mặt lớn đang ở. Nếu ngươi muốn động thủ, có thể cho chúng ta rời đi trước không? Nhân vật lớn nào chứ? Ta là quốc chủ Tây Quốc, ngoài võ tổ ra, khắp thiên hạ này
Ai có thể lớn hơn ta? Dù có lấy mạng người trước cửa nhà hắn làm gì được ta? Quả nhiên, hổ phụ, sinh hổ tử, hai đứa con trai của ngươi ngủm không ngoan. Ta thân là người đứng đầu một nước, sao có thể để ngươi khiêu khích? Hết lần này đến lần khác, tất cả xông lên cho ta. Đại trưởng lão Tinh Võ Môn. Chuyện này không liên quan đến Tinh Võ Môn. Người bị mù rồi sao? Áo Đinh, dám hành hung trước phủ đệ của võ tổ. Người thật to gan. Người nói đây là phủ đệ của võ tổ. Thì ra, nhân vật lớn vào ở đế cảnh thiên cung lại là võ tổ. Không ngờ võ tổ đã giá Lâm Vân Châu rồi. Xong rồi. Không ngờ chúng ta lại gây chuyện trước phủ đệ của võ tổ. Liệu có khiến võ tổ bất mãn không? Áo Đinh, người thân là quốc chủ Tây Quốc, tự tiện xâm phạm vào lãnh thổ Đông Quốc ta thì cũng thôi đi, lại còn dám hành hung ngay trước mắt võ tổ. Người thật sự cho rằng mình có thể một tay che trời sao? Không, là tại hạ có mắt như mù. Xin võ tổ bớt giận. Xin võ tổ hãy bớt giận. Võ tổ đã nói, hội nghị Ngũ Lão Phòng sắp diễn ra, bất cứ kẻ nào cũng không được manh động, khinh suất động võ. Nếu không, võ tổ nhất định sẽ truy cứu trách nhiệm tại hội nghị Ngũ Lão Phong. Áo Đinh, nghe rõ chưa? Vâng, đã nghe rõ rồi, thì còn không mau cút. Chúng ta cũng đi thôi. Võ tổ, Áo Đinh hắn chính là kẻ lên ngôi trong 3 năm ta biến mất. Ngươi còn không biết ta đi đâu, hắn làm sao mà biết được? Cho nên hắn chưa từng thấy chân diện mục của ta. Thì ra là vậy. Xem ra chính vì chưa từng gặp võ tổ ngài nên mới khiến hắn hành sự càng thêm ngông cuồng, cho đến hôm nay càng thêm coi trời bằng vung. Trời muốn nó diệt vong, ắt khiến nó điên cuồng. Cứ chờ xem, bất kể là ai cũng không vùng vẫy được mấy ngày đâu. Vâng, võ tổ, phu nhân đã tỉnh rồi, mau đến xem. Được, mời. Ta biết các ngươi vẫn luôn ngưỡng mộ Tây Quốc. Vâng. Nay hội nghị Ngũ Lão Phòng sắp diễn ra, ta muốn ở lại Đông Quốc thêm vài ngày. Các ngươi là người Đông Quốc, quen thuộc nơi này, hãy đi theo ta. Nếu có thể làm ta hài lòng, ta có thể tặng các ngươi thư mời tham dự hội nghị Ngũ Lão Phong, giúp các ngươi một bước thăng tiến thành thế gia hàng đầu thế giới, cự phách thế gia. Tuyệt quá. Vậy, quốc chủ, ngài đã xử lý Diệp Trần chưa? Nay võ tổ hạ lệnh trong thời gian hội nghị Ngũ Lão Phong không được động võ, vậy thì chỉ có thể chờ hội nghị Ngũ Lão Phong kết thúc. Khi võ tổ rút lệnh, chính là lúc Diệp Trần mất mạng. Ta còn việc quan trọng hơn cần làm bây giờ, chính là đại hội binh diễn ngày mai, giành chiến thắng. Đại hội binh diễn này ta cũng có nghe qua, cứ 4 năm tổ chức một lần. Các quốc gia đều cử một đội dưới hình thức chiến đấu trên lôi đài tiến hành thi đấu. Đến cuối cùng, quốc gia nào còn lại nhiều người nhất, quốc gia đó sẽ giành chiến thắng. Nhưng cuộc thi năm nay khác với mọi năm chỉ là làm cho có lệ. Nhưng năm nay, quốc gia nào chiến thắng, hội nghị Ngũ Lão Phong sẽ được tổ chức trên lãnh thổ của quốc gia đó. Quyền đăng cai vô cùng quan trọng. Một khi có được, sẽ có thể áp chế Đông Quốc tại hội nghị Ngũ Lão Phong. Lần này Nam Quốc cùng Tinh Võ Môn đều không tham gia. Vậy nên, chỉ cần thắng Đông Quốc, Tây Quốc ta sẽ chiếm được tiên cơ. Quốc chủ, lần này ngài phải cẩn thận. Đông Quốc chắc cũng biết, nếu lần này thất bại tại hội nghị Ngũ Lão Phong, sẽ có hậu quả gì. Chắc chắn bọn họ sẽ dốc toàn lực. Người nên lo lắng không phải là ta. Ghê gớm quá. Hình như ta thấy cả một biển máu núi thây.
Thật kinh khủng. Hải sư được kích đội. Chẳng lẽ là vương sư của Tây Quốc sao? 4 người đều là đại tông sư. Xem ra chỉ có tinh võ môn mới có thể sánh ngang. Tông sư. Nghe đồn tông sư một người thôi cũng có thể đại sát tứ phương, tung hoành hải ngoại. Thật là kinh khủng. Đây chính là thực lực của Tây Quốc sao? Chúc mừng quốc chủ trước. Ngày mai võ đài thắng lợi. Long thủ, ngươi hại ngủm 2 con trai ta. Vậy thì ngay trên địa bàn của ngươi, ta sẽ tính sổ cả cũ lẫn mới. Ngày mai ta nhất định phải khiến ngươi thảm bại. Long thủ, nghe nói quốc chủ Tây Quốc đã phái 10 cao thủ cấp tông sư thuộc hải sư đột kích đội tham gia đại hội binh diễn ngày mai. Phải làm sao bây giờ? Đúng vậy Long thủ, chúng ta không phải đối thủ của Tây Quốc. Xem ra ta phải cầu cứu võ tổ rồi. Nhưng võ tổ không phải người ta có thể ra lệnh. Đúng rồi, ta có thể nhờ vợ hắn Đường Phong cứu nước. Truyền lệnh của ta, bổ nhiệm tướng Tinh Khương Nghỉ Thiên làm đại tướng, tham gia binh diễn đại tỷ võ ngày mai. Vâng. Đến đây. Ngồi đi. Diệp Trần, thương tích của tôi đã khá hơn nhiều rồi. Ngươi không cần phải thận trọng như vậy. Không được, vẫn nên cẩn thận một chút. Như vậy vết thương sẽ mau lành hơn. Đúng rồi, có một việc ta vẫn chưa kịp hỏi ngươi. Ngươi nói đi. Tại sao ngươi có thể ở trong đế cảnh thiên cung? Đế cảnh thiên cung. Trước đây ta có chút giao tình với đại trưởng lão. Ông ấy biết ta không có chỗ nào để đi, cho nên tạm thời cho ta ở nhờ. Thì ra là vậy. Nhưng nơi này dù sao cũng là đế cảnh thiên cung. Giao tình thì giao tình, nhưng không thể tùy tiện làm càn. Đợi vết thương của ta lành rồi, ta sẽ ra ngoài tìm nhà. Chúng ta dọn ra ngoài ở đi. Được, đến lúc đó hãy nói. Không ngờ San San và bà nội lại giả dối như vậy. Xem ra Khương gia sau này sẽ không còn chỗ cho ta nữa. Thôi được rồi, không sao đâu. Chỗ ấy đó chúng ta không đến cũng được. Diệp Trần, ngươi nói đúng. Đợi vài ngày nữa, ngươi cùng ta về Khương gia một chuyến. Ta sẽ thu dọn đồ đạc cho xong, rồi ta sẽ dọn ra ngoài. Được. Tông sư, bên trong này sao lại có khí tức của tông sư? Lấy mạng. Bọn chúng đều là tông sư sao? Người Tây Quốc. Đây chẳng phải là muội muội tốt của ta sao? Sao ở đây lại có người Tây Quốc? Sao vậy? Khương Kỳ Thiên thấy chúng ta nương tựa vào quốc chủ Tây Quốc nên đến đây đầu quân cho chúng ta sao? Các ngươi lại dám nương tựa vào quốc chủ Tây Quốc? Các ngươi là người Đông Quốc mà. Là người Đông Quốc là nỗi nhục lớn nhất đời ta. Còn chúng ta đã từ bỏ bóng tối hướng về ánh sáng, gia nhập Tây Quốc. Ngươi chỉ là một tướng tinh nhỏ bé trên mảnh đất Man Di Đông Quốc này. Cứ chờ mà diệt vong cùng Đông Quốc đi. Ngụm củ tỏi, Đông Quốc sẽ không diệt vong. Chính là Tây Quốc các ngươi. Sắp ngủm đến nơi rồi. Diệp Trần, quốc chủ Tây Quốc đã tốt bụng tha cho ngươi một mạng, ngươi lại còn dám ở đây khoác lác. Thật là không biết điều. Ngươi biết bọn họ là ai không? Bọn họ chính là hải sư đột kích đội.
chiến sĩ mạnh nhất Tây Quốc, tổng cộng 10 người, nhưng tất cả đều là tông sư. Đến lúc đó, thần tiên cũng không cứu được ngươi đâu. Toàn bộ đều là tông sư. Sao có thể như vậy được? Sao vậy? Khương ỷ Thiên, sợ rồi sao? Vậy ta nói cho người biết thêm. Hải sư được kích đội sẽ tham gia buổi binh diễn ngày mai. Có đội quân này rồi, Đông Quốc dù phải ai đi cũng chắc chắn thua. Thì ra mục tiêu của các ngươi là tham gia binh diễn. Đúng vậy. Binh diễn năm nay khác với mọi năm. Ai giành chiến thắng trong cuộc diễn tập này, đạt được thắng lợi, thì tại hội nghị Ngũ Lão Phong sẽ chiếm ưu thế tuyệt đối. Nói cách khác, nếu Đông Quốc thua thì coi như nửa bước chân đã bước vào nấm mồ. Đông Quốc các ngươi chẳng phải tự xưng là hùng sư phương Đông sao? Lần này ta xem các ngươi lấy gì mà đấu với ta. Translated and narrated by M Media. Long thủ thật sự để tôi dẫn quân đi tham gia binh diễn sao? Được. Đông Quốc dù có sa sút, nhưng binh diễn như thế này ít nhất cũng phải để đại tướng ra trận chứ. Thế mà lại để một tướng tinh nhỏ bé làm chủ soái. Bẩm báo quốc chủ, thuộc hạ của Khương ỷ Thiên đều bị con trai ngài tàn sát rồi. Bây giờ dưới trướng nàng ta e là chẳng còn mấy người dùng được đâu. Sao Long thủ lại để tôi làm chủ soái? Xem ra Tiêu Thiên Sách đã chắc chắn tôi sẽ giúp ỷ Thiên, nên mới tiên hạ thủ vi cường, bổ nhiệm ỷ Thiên làm chủ soái. Tôi không thể không giúp. Tiêu Thiên Sách à, Tiêu Thiên Sách, ngươi dám tính kế ta? Hoàng ca, người ta đâu phải không có ai dùng được. Ngươi quên rồi sao? Người ta còn có một tiểu đoàn thương binh mà. Tiểu đoàn thương binh chính là cái tiểu đoàn toàn là người cụt tay cụt chân, hoặc mù mắt, hoặc biến thành thiểu năng trí tuệ đó hả? Một đám lão nhược bệnh tật. Tiểu đoàn thương binh đều là những dũng sĩ thoát ngủm trở về. Họ xông pha nơi lửa đạn, anh dũng bất khuất mới gặp nạn. Những vết thương trên người họ đều là huân chương, không phải là thứ để các ngươi chế nhạo. Huân chương gì chứ? Nói cho cùng cũng chỉ là một lũ kẻ bất tài vô dụng thôi. Trên chiến trường không dám ngủ, sống sót hèn mọn, thật ghê tởm. Ngươi, ai nói ỷ Thiên không có người dùng được? Nếu đã coi thường tiểu đoàn thương binh, được, vậy cứ để tiểu đoàn thương binh treo cờ xuất chiến. Diệp Trần, ngươi đừng có chọc cười ta. Ngươi muốn dùng một đám tuổi cao sức yếu để đối phó với vương giả chi sư phương Tây, ngươi chắc cũng lú lẫn rồi. Diệp Trần, ngươi nói hơi quá rồi đấy. ỷ Thiên, ngươi không tin họ làm được sao? Đám lão nhược bệnh tật đó mà đánh bại được hải sư được kích đội, ta Hoàng Nhuận Bân sẽ quỳ xuống dập đầu cho ngươi. Ngược lại, ngươi quỳ xuống dập đầu cho ta, dám cá không? Ta cũng cược, tính ta một suất. Diệp Trần, chuyện này không liên quan đến ngươi. ỷ Thiên, ngươi không cần, chuyện này giao cho ta xử lý. Được, cược thì cược. Thật là không biết tự lượng sức mình. Diệp Trần, ngươi đây là tự dứt nhục nhã. Ngày mai đại tỷ võ bắt đầu, sẽ cho người biết ai mới là kẻ tự dứt nhục nhã. ỷ Thiên, chúng ta đi. Chỉ có ngươi là ăn uống hăng hái nhất. Đến lượt người tiếp theo. Đồ bỏ đi tới rồi. Đồ bỏ đi tới kia, đồ bỏ đi. Lãng phí lương thực. Sư phụ, hôm nay sao lại ăn cháo loãng này nữa? Một chút thịt cũng không có. Mọi người sắp hết sức rồi, phải đó. Lão Lý thần cốt yếu ớt, chỉ có thể khiêng cáng. Kết quả là ngày nào cũng chỉ uống nước, ngay cả sức ngồi dậy cũng không có. Người bảo lão ấy làm sao mà trị liệu được? Khỉ gió, muốn ăn thì ăn, không muốn ăn thì đổ lại cho ta. Ai chiều chuộng các ngươi cái tính xấu này? Một đám lão nhược bệnh tật, còn muốn ăn ngon lành cỡ nào nữa? Ngươi, sao ngươi lại như vậy? Ngươi đừng tưởng ta không biết. Tiền trợ cấp ăn uống mà cấp trên cấp cho chúng ta
là đủ cho chúng ta, mỗi bữa đều được ăn thịt. Thế nhưng chúng ta từ lần trước ăn thịt đã gần nửa năm rồi. Chúng tôi muốn tố cáo ngươi. Đúng, tố cáo, chúng tôi muốn tố cáo ngươi. Tố cáo. The film was translated Chúng tôi and tố cáo ngươi. narrated by Tùy các ngươi tố cáo. Ta nói cho các ngươi biết, các ngươi đã bị bỏ rơi từ lâu rồi. Ta còn có thể mỗi ngày mang cơm đến cho các ngươi, là tốt lắm rồi. Được. Còn dám kén chọn. Được thôi. Từ ngày mai trở đi, một bát cơm cũng không có. Sau một tuần, các ngươi cứ tự sinh tự diệt đi. Ai cho ngươi cái gan cẩu, dám bất kính với thương binh, ngươi dám đánh ta. Tốt, ngươi xong đời rồi. Ta gọi ngươi, ngươi cứ đợi đấy. Ngươi xong đời rồi. Gọi cho Tây Quốc. Ngươi là gián điệp do Tây Quốc phái tới. Ta hàng năm đều vất vả cải thiện đời sống cho thương binh, thế nhưng bọn họ vẫn rơi vào cảnh ngộ như bây giờ. Ai sai khiến ngươi? Nói. Là quốc chủ Tây Quốc. Hắn ta sắp xếp ta đến đây. Hắn ta nói thương binh Đông Quốc không xứng được an hưởng tuổi già. Ta liền mượn chức vụ, giữ lại tất cả tiền. Lại là Tây Quốc. Tham ô công quỹ, ngược đãi thương binh. Ngươi cái đồ ăn cây táo rào cây sung, cả đời này đừng hòng ra khỏi tù. Ngươi lại Thiên tướng quân. Tướng quân đã đến. Hỡi huynh đệ, Ỷ Thiên tướng quân đến rồi. Ỷ Thiên tướng quân, quả thật là Ỷ Thiên tướng quân. Anh em, thật sự là Ỷ Thiên tướng quân. Bái kiến Ỷ Thiên tướng quân. Mọi người đừng khách sáo. Tất cả là lỗi của ta. Là ta đã không thường xuyên quan tâm đến các ngươi, mới khiến các ngươi phải chịu cảnh ngộ này. Ta Khương Thị Thiên xin lỗi mọi người. Ỷ Thiên tướng quân, đừng như vậy. Nếu không có ngài, chúng tôi đã sớm bỏ mạng trên chiến trường rồi. Làm sao còn sống đến ngày hôm nay? Đúng vậy. Tướng quân đừng tự trách. Nếu muốn trách thì phải trách chúng tôi bất tài. Ỷ Thiên tướng quân, lần này ngài trở về là muốn làm gì vậy? Ta đến thăm các ngươi. Yên tâm, sau này ta sẽ phái người mang đến cho các ngươi đầy đủ lương thực và nhu yếu phẩm để đảm bảo cuộc sống cho các ngươi. Ngươi định cứ thế mà đi sao? Vậy thì sao? Bảo họ đi tỉ thí, chẳng khác nào bảo họ đi nộp mạng. Có lẽ họ không suy sụp như ngươi tưởng đâu. Đại hội lần này đối với họ mà nói là một cơ hội để đứng dậy. Mọi người, tôi tên là Diệp Trần, là phu quân của Ỷ Thiên tướng quân. Tôi biết mọi người đã vào sinh ra tử trên chiến trường, xả thân vì nước, lấy mạng vô số địch, khiến mọi người đến bây giờ mang đầy thương tích, lại còn phải chui rúc trong một nơi nhỏ bé thế này, chịu nhục nhã, ngay cả một bữa no cũng không được. Mọi người, tôi hỏi các vị có oán trách quốc gia không? Không oán. Từ ngày tôi tòng quân, đã chuẩn bị sẵn sàng, tinh thần hy sinh. Tôi ngay cả sự ra đi cũng không sợ. Làm sao lại oán trách bây giờ? Tôi cũng không oán trách. Tôi nghe nói Đông Quốc chúng ta hiện nay đang gặp phải tình hình rất nghiêm trọng. Tôi không muốn tạo gánh nặng cho quốc gia. Nếu muốn oán, chỉ oán bản thân bây giờ không thể ra trận. Nếu không thì nhất định phải đánh cho lũ Tây Quốc kia một trận ra bã. Chúng tôi không oán. Không oán, tốt. Vậy bây giờ vừa hay có một cơ hội để mọi người trở lại chiến trường. 2 ngày nữa sẽ diễn ra hội nghị Ngũ Lão Phong. Tây Quốc lòng lang dạ sói. Chúng toàn tính tại hội nghị Ngũ Lão Phong tiêu diệt Đông Quốc chúng ta. Còn ngày mai chính là cuộc tỷ võ đại binh diễn. Chỉ có Tây Quốc và Đông Quốc chúng ta tham gia. Bên nào giành được thắng lợi
Hội nghị Ngũ Lão Phong sẽ được tổ chức tại bên đó. Thế nhưng Tây Quốc, một khi đã nắm quyền kiểm soát, họ sẽ có thể tại Hội nghị Ngũ Lão Phong nắm giữ ưu thế tuyệt đối. Đến lúc đó, Đông Quốc chúng ta chắc chắn cũng sẽ lâm nguy. Vậy nên hôm nay, ta và tướng quân ỷ Thiên đến đây chính là muốn trưng cầu ý kiến của mọi người, cùng chúng ta tham gia cuộc tỷ võ đại binh diễn. Vì sự tồn vong của Đông Quốc vực dậy non sông, tôi nguyện ý. Tôi cũng nguyện ý. Chúng tôi đều nguyện ý. Tôi cũng nguyện ý. Nhưng mà chúng ta bây giờ tình trạng này, có thể có phần thắng sao? Không. Vậy để ta dạy các ngươi. Ta sẽ dạy các ngươi một vài chiêu thức thường dùng, vừa đơn giản lại hiệu quả nhanh chóng. Nhưng ngày mai đã là đại hội tỷ võ rồi, cho dù hiệu quả có nhanh đến đâu thì cũng có hạn. Tuy nhiên, mọi việc đều do con người làm nên. Chỉ cần các ngươi nguyện ý tham gia thì hãy dốc hết sức lực, không để lại tiếc nuối. Ta sẽ diễn thị cho mọi người xem một lượt. ỷ Thiên, tướng quân, thương thế của ngươi vẫn chưa lành, tùy tiện diễn võ sẽ khiến thương thế của ngươi trở nặng. Ngươi hãy về trước đi. Việc diễn võ cứ giao cho ta. Ngươi không phải nói mọi việc đều do con người làm nên sao? Chư vị, nếu các vị nguyện ý tin tưởng ta, tiếp theo do ta đích thân dạy các vị, đảm bảo sẽ để các vị học được thành tựu. Đúng, hãy tin tưởng hắn. Không vấn đề. Chúng tôi tin tưởng ngươi. Không vấn đề. Chúng tôi tin tưởng ngươi. Không vấn đề. Dù sao cũng đã như vậy rồi, cứ coi như ngựa ngủm thành ngựa sống. Đúng vậy, vậy được rồi. Nếu ngày mai thua, ta nguyện ý cùng các ngươi cùng gánh chịu hậu quả. Yên tâm đi. Chư vị, các vị đã chuẩn bị xong chưa? Xong rồi. Chuẩn bị xong rồi, Tiểu ca. Ngươi cũng không cần phải có áp lực gì. Dù ngươi dạy thành ra sao, chúng ta cũng sẽ không nói gì đâu. Đúng vậy, chúng ta đều không sao cả. Vậy nếu ta nói để các ngươi một đêm đột phá tông sư, sáng mai đột phá đại tông sư thì sao? Tiểu ca, cái đó ta biết ngươi là muốn ăn ủi ta, nhưng mà đại tông sư này cũng quá hoang đường rồi. Đúng vậy, một đêm đột phá tông sư, rồi sáng sớm đột phá đại tông sư, điều này dù là võ tổ đệ nhất thiên hạ cũng không làm được đâu. Nếu các ngươi không tin thì lên thử một phen. Người đó. Được. The film was translated and narrated by M Media. Đây là bán bộ tông sư rồi. Ta trong nháy mắt đã đạt tới bán bộ tông sư rồi. Ta đã đạt tới bán bộ tông sư rồi. Ta đã hóa giải ứ huyết trong cơ thể ngươi, đả thông nhâm đốc nhị mạch. Tiếp theo, hãy làm theo phương pháp ta dạy ngươi. Để đột phá tông sư, dễ như trở bàn tay. Cho dù là đột phá đại tông sư, cũng là nước chảy thành sông. Đa tạ ơn tái sinh của Diệp sư phụ. Kính xin sư phụ giúp đỡ chúng tôi sống lại lần thứ hai. Được. Chư vị, ta chỉ có một yêu cầu. Ngày mai đại tỷ võ, đám giặc Tây kia đánh cho chúng nó ra bã. Vâng. Hôm qua tôi nghe nói bọn họ thật sự đã đến tiểu đoàn thương binh.
Cái tên Diệp Trần kia còn dạy cho họ vài chiêu. Thật không biết lấy đâu ra dũng khí, lại cho rằng đám thương binh đó có thể đánh bại được hải sư đột kích đội này. Diệp Trần hắn nói dối như cuội, lời nói dối liên miên, cũng không phải chỉ 1-2 lần. Chuyện này cũng không lạ, chỉ là Khương ỷ Thiên kia cũng theo hắn làm loạn. Xem ra bọn họ thật sự là hết thuốc chữa rồi. Quốc chủ, vậy chúng tôi xin chúc mừng trước, giành được chiến thắng trong đại tỷ võ binh diễn lần này. Đây chẳng phải là Diệp Trần và Khương ỷ Thiên sao? Nếu hai người không đến, ta còn tưởng hai người muốn thay đám thương lão bệnh tật này thi đấu đấy. Một đám tông sư còn chưa xứng để ta ra tay, chẳng qua dùng để cho tiểu đoàn thương binh rèn luyện thì cũng miễn cưỡng được. Diệp Trần, ngươi cứ mạnh miệng đi, đợi đến khi đám thương binh của ngươi ngủm hết, theo như dao kèo, ngươi sẽ phải quỳ xuống dập đầu cho chúng ta. Ai quỳ cho ai còn chưa chắc đâu. Tiêu Thiên Sách, lâu rồi không gặp. Áo Đinh, nghe nói gần đây ngươi mất 2 đứa con trai, không thể đến thăm hỏi ngươi sớm hơn, chia buồn nhé. Ngươi, Long thủ Đông Quốc các ngươi chẳng phải tự xưng là đất rộng của nhiều sao? Sao đại tỷ võ binh diễn hôm nay lại để tướng tinh làm chủ soái? Chẳng lẽ không có ai dùng được? ỷ Thiên tướng quân tuy trẻ tuổi, nhưng năng lực lại vô cùng xuất chúng. Hơn nữa còn có phu quân của nàng. Diệp tiên sinh, một thanh niên tài tuấn như vậy, giao đại tỷ võ cho họ, ta rất yên tâm. Diệp Trần, thanh niên tài tuấn, vậy ta muốn xem thử nhân tuyển mà Long thủ tự tin như vậy có thể đào tạo ra loại dũng sĩ nào. Chúng ta đi. Bái kiến Long thủ. Không sao, ỷ Thiên tướng quân khách sáo rồi. Ngược lại là tôi, lâm nguy thụ mạnh để ngươi làm chủ soái, dẫn binh tham gia binh diễn đại tỷ võ, là tôi quá đường đột rồi. Lần này thì thôi vậy, nếu còn có lần sau, hậu quả tự gánh. Diệp Trần, đây chính là Long thủ. Không, Diệp tiên sinh nói đúng, là tôi đã đường đột rồi. Long thủ, ngài đây là... Cái đó, đại tỷ võ sắp bắt đầu rồi, chúng ta đi thôi. Lần sau, thật không thể tự tiện hành động như vậy được. Đồ rác rưởi, lũ Đông Quốc yếu ớt, bọn giặc Tây này dám ngông cuồng như vậy, quá đáng lắm rồi. Đụng đến Đông Quốc của ta, dù có ở xa cũng bị trừng phạt. Ai mang đám giả yếu bệnh tật này đến đây vậy? Đồ ngu, bọn chúng đối phó với hải sư đột kích đội, đây chẳng phải là tìm ngủm sao? Cút xuống đi, làm trò cười cho thiên hạ. Diệp Trần, bọn chúng đến nhầm chỗ rồi, nên đến gánh xiếc biểu diễn. Không, bây giờ đã là chú hề rồi. Lũ cẩu này chính là Diệp Trần huấn luyện ra, có mắt như mù. Huynh đệ tiểu đoàn thương binh, có. Còn nhớ hôm qua ta nói thế nào không? Nhớ, đánh đám giặc Tây cho ngủm luôn.
Khỉ gió, bọn tôi lẩm bẩm cái gì? Bắt đầu. Lên. Người lại là Đại Tông Sư. The film was Đại Tông Sư đâu chỉ có mình ta. translated and narrated by Chúng ta đều là Đại Tông Sư. Không thể nào. Đông Quốc khi nào có nhiều Đại Tông Sư như vậy? Bẩm báo Diệp sư phụ, bẩm báo Ỷ Thiên tướng quân, bẩm báo Long thủ. Địch đã bại. Chúng tôi may mắn hoàn thành nhiệm vụ. Tốt. Tốt lắm. Ai nói Đông Quốc ta không người? Chư vị có mặt chính là đại phúc của Đông Quốc ta. Thương binh ra trận, càng thêm anh hùng bản sắc. Diệp Trần, rốt cuộc là làm thế nào? Ta chỉ hơi dẫn dắt, còn lại là bọn họ tự cường bất tức. Áo Đinh, Tây Quốc người đã bại, biết nên nói gì chứ? Hội nghị Ngũ Lão Phong sẽ do Đông Quốc tổ chức. Tiêu Thiên Sách, ta sẽ không bỏ qua. Ngươi cứ chờ đấy. Đứng lại. Ta cho các ngươi đi rồi sao? Diệp Trần, làm người nên chừa đường lui, mọi việc đừng quá đáng. Đúng vậy. Diệp Trần, ngươi là người của Khương gia chúng ta. Thật sự muốn bà già này quỳ xuống cho ngươi sao? Cá cược là do các ngươi đặt ra, giờ cãi nhau với ta hả? Sao cơ? Tưởng ta dễ nói chuyện lắm sao? Dám bất kính với Diệp sư phụ chính là địch của chúng ta. Tôi quỳ. Cút đi. Ỷ Thiên, ta đối xử với họ như vậy, ngươi cảm thấy thế nào? Tuy họ là người nhà ta, nhưng cũng là bọn họ đáng tội. Diệp Trần, chúng ta ra ngoài đi dạo nhé. Chúng ta đi thôi. Thật vô lý. Không ngờ lại nửa đường nhảy ra 10 Đại Tông Sư. Nếu không thì hội nghị Ngũ Lão Phong là do chúng ta chủ trì rồi. Quốc chủ, vậy 10 Đại Tông Sư là đồ đệ của Diệp Trần? Không thể nào. Võ giả bình thường suốt đời khổ luyện cũng rất khó đạt đến Tông Sư, huống chi là Đại Tông Sư. Nói như vậy, trước đó là một đám già yếu, làm sao có thể trong một đêm thăng lên Đại Tông Sư được? Cho nên nhất định là Long thủ kia đã để lại hậu chiêu, chỉ là để tránh bị nghi ngờ, mới để bọn họ gọi Diệp Trần là sư phụ, để đánh lạc hướng dư luận. Dù sao thì quyền tổ chức hội nghị Ngũ Lão Phong vẫn bị cướp mất rồi. Quốc chủ, chúng ta tiếp theo nên làm gì đây? Mất quyền tổ chức chắc chắn sẽ khiến Ngũ Lão Phong sắp xếp thế lực của bọn họ vào, phải khiến những thế lực đó hoàn toàn thất vọng với Đông Quốc. Thất vọng. Đúng vậy, cách đơn giản nhất là hủy hoại danh tiếng của Đông Quốc, khiến hình tượng của bọn họ tụt dốc thảm hại, khiến các quốc gia khác từ chối ủng hộ Đông Quốc. Cứ chờ xem, ta không tha cho bọn chúng đâu. Ở đây có 800 bia đá. Mỗi bia đá bên dưới chôn cất một người đã khuất, từng là 800 chiến sĩ nơi đây. Vì đối phó với kẻ xâm lược, thà dùng thân mình đỡ đạn pháo của địch.
cũng không để bất kỳ kẻ thù nào đặt chân vào quê hương phía sau họ. Bà nội, cảm ơn các ngài. Hôm nay, tôi thấy những người ở trại thương binh đứng trên võ đài, lê thân tàn ma dại, không khỏi cảm động. Tuy thời đại khác nhau, bối cảnh khác nhau, nhưng họ vì sự yên bình của đất nước mà hy sinh. Ngươi đang lo lắng về hội nghị Ngũ Lão Phong ngày mai, phải không? Đúng vậy. Tuy chúng ta đã giành được quyền tổ chức hội nghị Ngũ Lão Phong, nhưng quốc gia lớn mạnh nhất hiện nay vẫn là Tây Quốc, Đông Bắc lưỡng quốc. Tuy bề ngoài không bày tỏ, nhưng bọn họ đã khuất phục trước Tây Quốc. Vì vậy tôi lo lắng các thế lực cuối cùng sẽ ủng hộ Tây Quốc, tiêu diệt Đông Quốc. Này, biến số duy nhất chỉ có Tinh Võ Môn. Nếu Tinh Võ Môn ủng hộ Đông Quốc, Đông Quốc còn một tia hy vọng. Nhưng đại thế đã định, Tinh Võ Môn sao có thể làm trái đại thế mà ủng hộ Đông Quốc? Mỗi lần nghĩ đến đây, tôi rất lo lắng. Yên tâm đi, Đông Quốc sẽ không bị diệt vong. Ta bảo đảm với ngươi. Gia đình ơi, ở đây sướng ghê. Bà con ơi, mặc đồ Nhật Bản, đi thăm bảo tàng. Chủ yếu là hoài niệm quá khứ. Tim và like miễn phí. Chúng ta cùng nhấn nào. Nào, mọi người ơi, đây thực sự là công viên Bát Bách Liệt Sĩ Dũng Sĩ. Trải nghiệm tinh thần bất khuất và lòng dũng cảm của bậc tiền bối Nhật Bản, bất chấp mưa bom bão đạn, để đến bờ bên kia, đúng không? Các ngươi thấy đúng không? Đúng. Tuyệt không? Tuyệt. Đã không? Đã. Đúng rồi. Cái này gọi là Đông Quốc hơi bị nhục. Đại ca nói, có thể đá hoặc nhổ nước bọt lên bia tưởng niệm được không? Không có gì đâu. Chỉ là đơn giản là thấy ngứa mắt. Đại ca, tuyệt đối không vấn đề gì. Chỉ cần quà tặng và like của chú em lên top, hôm nay anh sẽ phát trực tiếp cho chú em xem thế nào là đập nát bia tưởng niệm. Nào, dừng tay. Các ngươi muốn làm gì? Đây là nơi ăn nghỉ của các tráng sĩ Đông Quốc. Các ngươi mặc quần áo của kẻ thù năm xưa ở đây làm càn. Các ngươi còn là người Đông Quốc nữa sao? Ngươi là ai hả? Liên quan gì đến ngươi? Đúng vậy, liên quan gì đến ngươi? Bớt nói nhảm, cút đi. Chúng tôi có quyền tự do ăn mặc, không cần ngươi lên tiếng. Ta là Khương ỷ Thiên, tướng tinh Đông Quốc. Các ngươi mặc gì ta không quản. Nhưng các ngươi mặc đồ Nhật Bản ở trước mộ bia của các tráng sĩ mà làm càn, ta nhất định phải quản. Tướng tinh Khương ỷ Thiên. Ai vậy? Nghe bao giờ chưa? Chưa từng nghe. Ta nói cho người biết, đừng có ở đây làm bầu. Muốn trừng phạt ta thì cũng là chấp pháp đường đến trừng phạt, không đến lượt ngươi, một con đàn bà, ở đây là nhảy. Biết chưa? Diệp Trần, khỉ gió. Mọi người thấy chưa? Thấy chưa? Chính là hắn, phải. Chính là hắn. Hắn đánh tôi. Đoạn này, các người nhất định phải quay màn hình lại. Ta muốn làm bằng chứng, ta muốn kiện cho hắn khuynh ra bại sản. Cứ quay đi. Không được rồi. Có án mạng rồi. Ngươi dựa vào cái gì mà đánh người? Ngươi dựa vào cái gì mà đánh? Dựa vào cái gì? Ngươi biết đây là nơi nào không? Đây là nơi tưởng niệm chiến sĩ, không phải nơi để các ngươi làm càn. Máu và xương của họ đều được chôn cất ở đây. Khi đối kháng với kẻ thù, chính là cái bọn mặc đồ các ngươi đang mặc này. Ai cho các ngươi lá gan? Hả? Mặc đồ Nhật Bản mà ở đây làm càn như vậy? Long thủ, không ổn rồi, ngươi xem. Võ tổ, còn có đám người này nữa, muốn ngủm sao?
lập tức triệu tập 3.000 long vệ. Theo ta, không phải, ngươi biết cái gì gọi là tự do ăn mặc không? Bộ đồ này ta tự mua. Ta muốn mặc thế nào thì mặc. Hơn nữa, tráng sĩ, ngươi hiểu ý nghĩa gì không? Người ta đã ngủ rồi, còn cảm giác gì nữa? Có bản lĩnh thì bảo ông ta ra đây đánh ta. Đúng đấy, tráng sĩ đã ngủ rồi. Trước đây bọn họ bị ai lấy mạng, liên quan gì đến chúng ta, đâu phải chúng ta lấy mạng. Các người thật sự vô phương cứu chữa. Một lũ súc sinh. Uổng cho các ngươi còn là người Đông Quốc. Cả một chút liêm sỉ cũng không có sao. Bàng Nhất đại ca, tắt phát trực tiếp đi. Đừng quay đến ta. Được. Sao các ngươi lại ở đây? Các ngươi là đồng bọn. Đúng vậy, chính là ta bảo họ mặc đồ Nhật Bản đến đây. Mục đích là để bôi nhọ danh tiếng Đông Quốc các ngươi. Đúng vậy, các ngươi ngay cả mặc quần áo cũng không cho, chẳng dân chủ chút nào. Chúng ta chính là muốn cho cả thế giới biết Đông Quốc các ngươi lạc hậu đến mức nào. Mơ tưởng hão huyền. Long thủ. The film was translated and narrated by M-Media. Tiêu Thiên Sách, ngươi vừa rồi có ý gì? Áo Đinh, ta đã đem nội dung phát trực tiếp phong tỏa trước rồi. Toàn bộ mạng sẽ không còn ai có thể thấy trò hề của ngươi nữa. Người đâu? Dạ, bắt hết đám người bất kính với tráng sĩ này lại cho ta. Sau này đều ở trong tù mà sống. Ba đời nhà chúng không được làm quan. Dạ. Dậy. Gieo gió gặt bão, không thể sống. Tiêu Thiên Sách, dù ngươi có phong tỏa phát trực tiếp và mạng, vậy thì sao? Hội nghị Ngũ Lão Phong ngày mai, Đông Quốc các ngươi vẫn khó tránh khỏi kết cục diệt vong. Vậy ta khuyên ngươi một câu: hy vọng càng lớn, thất vọng càng nhiều. Chúng ta đi. Diệp Trần, ngươi cứ chờ đấy. Hai vị, ngày mai chính là hội nghị Ngũ Lão Phong. Ta muốn mời hai vị tham gia. Hy vọng hai vị nhất định phải nể mặt. Nhất định. Không ngờ Long thủ lại cho phép chúng ta tham gia hội nghị Ngũ Lão Phong. Chỉ là không biết tương lai của Đông Quốc rốt cuộc sẽ có kết cục như thế nào. Yên tâm đi, sẽ không có chuyện gì đâu. Chư vị, hôm nay chính là hội nghị Ngũ Lão Phong. Do chư vị ở đây quyết định trong tứ đại quốc, quốc gia nào bị loại. Sau ngày hôm nay, trong tứ quốc sẽ có một quốc gia bị loại bỏ hoàn toàn. Đó tất nhiên là Tây Quốc các ngươi. Diệp Trần, Khương ỷ Thiên, sao hai người lại đến đây? Sao bọn họ lại có thiệp mời? Chắc là Long thủ đưa cho họ. Dù có đến thì sao? Bọn họ cũng không thể thay đổi vận mệnh của Đông Quốc. Diệp Trần, Khương ỷ Thiên, ta biết sự ra đi của hai đứa con trai ta có liên quan đến các ngươi. Dù các ngươi hôm nay đã bước vào cửa hội nghị, nhưng khi Đông Quốc diệt vong chính là lúc các ngươi mất mạng. Dù là Hắc Hoàng hay Áo Đà đều đáng ngủm. Kẻ nào sỉ nhục Đông Quốc ta, dù xa đến đâu ta cũng sẽ trừng trị. Đông Quốc, ta đến đây hôm nay chính là vì muốn diệt Đông Quốc. Đúng vậy, Khương ỷ Thiên, chúng ta đã có được thẻ xanh của Tây Quốc, từ nay trở thành công dân cao quý của Tây Quốc. Cuối cùng chúng ta cũng có thể đến Tây Quốc rồi. Không khí của Tây Quốc thật ngọt ngào. Không khí nghèo nàn thối nát của Đông Quốc ta đã chịu đựng đủ rồi. Tôi đã lớn tuổi rồi, cuối cùng mới thoát khỏi bể khổ. Nhưng mà vẫn còn kịp. Cuộc đời ta đến giờ mới chỉ là bắt đầu. Tốt lắm. Vậy ta chúc mừng các ngươi. Hôm nay các ngươi có được quốc tịch Tây Quốc. Ngày mai Tây Quốc sẽ hóa thành cho bụi. Từng người các ngươi sẽ trở thành hồn ma vất vưởng. Ta khinh
Long thủ Đông Quốc đến. The film was translated Đại trưởng lão and Tinh Võ Môn đến. narrated by M Media. Bái kiến đại trưởng lão. Quốc chủ Tây Quốc Áo Đinh. Bái kiến đại trưởng lão. Tinh Võ Môn. Tiêu Thiên Sách. Người cuối cùng cũng phải đón nhận ngày tận thế của mình. Ngày tận thế của ai? Còn chưa biết được. Chư vị, hôm nay là ngày cả thế giới chú ý. Hội nghị Ngũ Lão Phong, ngoại trừ những người đã tuyên bố rõ ràng ủng hộ Tây Quốc như hai vị Nam Bắc quốc chủ không đến. Tiếp theo, chúng ta hãy dùng tràng pháo tay nhiệt liệt chào mừng thế lực đệ nhất thiên hạ, trưởng môn Tinh Võ Môn, cái thế võ tổ Quang Lâm. Diệp Trần, ngươi muốn làm gì? Ngươi phát điên gì vậy? Không thấy mọi người đều nín thở, chờ võ tổ xuất hiện sao? Tên phế vật này còn tưởng mình là võ tổ, dám ở đây làm loạn. Cho dù là Thiên Vương lão tử đến cũng không cứu được hắn. Các ngươi để tên phế vật này vào hội nghị, không sợ võ tổ trách tội sao? Ai cho ngươi lá gan cẩu, dám nói võ tổ là phế vật? Tôi không có. Bái kiến võ tổ. Diệp Trần, sao hắn có thể là võ tổ được? Thì ra, người mà ta luôn nhắm vào, hắn lại là võ tổ. Rõ ràng chân long ở trước mặt mà ta lại không hề hay biết. Thật là có mắt như mù. Ta với danh nghĩa võ tổ hỏi, những kẻ muốn Tây Quốc diệt vong đứng lên. Kẻ nào xâm phạm Đông Quốc ta, dù xa cũng bị trừng trị. Kẻ nào xâm phạm Đông Quốc ta, dù xa cũng bị trừng trị. 30 triệu tráng sĩ Đông Quốc ta đã sẵn sàng. 8 vạn máy bay chiến đấu, 9.000 xe tăng đã xuất động. 100 vạn võ sĩ bổn môn đã lên đường kiếm chỉ Tây Quốc. Con trai, ba đến với con rồi. Khương San San, Khương Lão Thái Quân và Hoàng Nhuận Bân, ba người này nhiều lần sỉ nhục Đông Quốc ta và ngưỡng mộ Tây Quốc. Nếu đã vậy thì hãy cùng Tây Quốc diệt vong. Người thật sự là võ tổ. ỷ Thiên, thịnh thế này có như người mong muốn. Ba mẹ, cuối cùng con cũng được gặp lại ba mẹ rồi.